Em đi mua tới 3 cây kem mà anh với Nghi vẫn chưa nói chuyện xong nữa hả? Em đừng có nói cho thằng Phong biết nghe chưa? Gì đây? Nhìn vậy là ý gì? Gì đây? Hai người chuyển sang tâm sự bằng mắt hả? Gì đây? Sao lại có con khủng long ngồi trên thùng điện? Sao mà sửa điện đây? Xin lỗi anh. Em không có để ý. Dạ con xin lỗi chú ạ. Về nhà thôi Phong, cơm canh nguội hết trơn rồi kìa. Đúng á. Mình cũng về nha. Bye bye. Anh hai không giấu em chuyện gì đó chứ? Có gì đâu mà giấu em. Có chuyện gì anh đều kể cho em nghe hết mà. Mình cũng vậy á. Mình cũng không có giấu gì đâu. Thề có bóng đèn trên cao nè. Bọn mình không có gì giấu cậu hết á. Mình mà giấu cái gì á là bóng đèn tắt cho coi. Xin lỗi, sửa điện nên cúp điện chút ha. Là bé Nghi nói chứ anh có giấu gì em đâu. Anh giấu em chuyện anh tính đem em cho sói ăn còn gì. Mà không nói cũng không sao, tôi sẽ tự tìm hiểu lấy. Đáng sợ vậy. Lần đầu tiên em thấy Phong vậy luôn. Cho em nộp bài. Ủa mới có 15 phút mà Phong. Dạ, nhưng mà em làm xong rồi cơ. Cái gì? Giỡn hả? Bình thường nó luôn nộp bài cuối cùng mà ta. Cậu viết ra bàn luôn rồi kìa Nghi. Hả? Nè, cậu bỏ mấy câu vậy? Thì bỏ qua câu chuyện bí mật giữa cậu với anh Long chứ câu nào. Ban nãy nó vừa cà khịa mình đúng không? Vậy tức là nó đang giận mình rồi. Ghê thiệt luôn. Đây là lần đầu tiên thấy thần đằng nổi giận. Ủa? Anh Long, sao anh đứng đây vậy? Không vô nhà đi. Ở trong nhà bức bối quá. Anh phải ra ngoài hít thở. Hồi nãy thằng Phong nó lỡ tay làm đổ nước vô tập về của anh. Ủa? Em xin lỗi anh hai. Không sao đâu, anh có cái khác mà. Hả? Vậy là anh hai có nhiều cái tập giày trắng y chang giày để thay thế lắm hả? Vậy là cũng giống như cách anh hai định thay thế em bằng Nghi luôn đó hả anh hai? Chứ không, sao anh hai lại nói chuyện với nó mà không nói chuyện với em? Cẩn thận thiệt. Nó cứ cà khịa anh suốt. Hay anh nói đại cho nó nghe chuyện đó là vật thí nghiệm thành công luôn đi cho rồi. Không được đâu. Anh sợ nó bị sốc đó. Phải có thời gian chuẩn bị. Chuẩn bị gì? Em biết chuyện thí nghiệm rồi mà. Sao em biết được? Phong, sao em lại ở trong đó? Em chui vô đây chờ anh với Nghi nói chuyện riêng để em nghe lén đó. Nãy em cố tình tạt nước để ướt tập về của anh. Chuyện anh có nhiều tập về dự phòng em biết lâu rồi. Em còn biết anh hai lấy tập về từ trái sang xài dần. Cho nên em chỉ việc chui vào cái tập về đầu tiên từ bên trái sang. Rồi em cứ thế ngồi chờ anh với Nghi gặp nhau lần nữa để nghe xem hai người nói với nhau cái gì. Khoan đã, cậu càng nói càng thấy có gì đó sai nha. Sai gì? Cậu mà thông minh được như vậy hả? Sai quá sai rồi còn gì. Tỏ ra thông minh thì dễ quá rồi. Khôn mà giả ngu mới vui chứ. Cậu bị sốt hả? Sao ăn nói trưởng thành quá vậy? Không Nghi ơi, chúng ta vốn đã trưởng thành từ rất lâu rồi. Hả? Có lẽ cậu sẽ không nhớ đâu, vì cậu không có khả năng này. Nhưng mình thì nhớ tất cả mọi thứ. Tính luôn cả thời gian chúng ta cùng ở trong gian phòng thí nghiệm đó. Thì thật ra tụi mình đã 16 tuổi rồi. Dấu hiệu sống hoàn toàn bình thường, không có phản ứng đào thải. Tiếng gì vậy? Có vẻ đứa bé này rất phù hợp với máu của thằng Long. Dạ. Đứa bé? Máu? Những cái đó là gì? À khoan. Hả? Hình như em thấy nó vừa nháy mắt. Hả? Nó mở mắt kìa. Sao? Quang Đường! Tôi không tin!
đó gió quá, với lại đang lơ mơ ngủ, nên có nghe ảnh nói cái gì đó mà không biết là nói cái gì. Ăn no đi. Không ngờ là nói xối ăn em đi. Nói vậy là em có biết vụ thế giới ngoài kia không? Sao không? Em biết cả vụ của anh hai nữa kìa. Nhân viên phòng thí nghiệm nhiều chuyện lắm. Em nằm một chỗ mà em cũng biết hết á. Từ chuyện anh bắt cóc bạn bè của anh, rồi tới chuyện anh đánh tan Tuyết Đen nữa kìa. Mấy chị ấy còn nói anh á hành động như bị ngáo đá, nên họ gọi anh là Long Nghẹn. Anh tự nhiên anh khát nước quá. Anh vào nhà uống miếng nước cho bình tĩnh lại. Dạ, anh hai cứ từ từ nha. Mình là giáo sư Long mà, sao lại gọi mình bằng cái biệt danh đó chứ? Xúc phạm. À, còn cái này nữa nè, chắc cậu không biết đâu. Chuyện gì nữa hả? Toàn bộ lớp mình đều là thí nghiệm sống sót hết. Nè, ý cậu là cả đám đơn bào đó thực ra đều thông minh giả ngu hết hả? Đâu có. Tụi nó thì ngốc thiệt, tụi nó chỉ sống sót thôi. Tụi mình mới là dung hợp thành công có năng lực khác. Trời đất ơi, hết hồn hết vía à. Thế giới quan của mình hôm nay dở hơi bị nhiều nha. Nè, sao cậu biết hết mấy chuyện này mà không nói cho mình biết sớm vậy? Tại nhìn cậu cố gắng giải mấy bài toán dễ ẹc á, mình thấy dễ thương nên cứ để đó. Cố gắng giải mấy bài toán dễ ẹc. Ngây, cậu sao vậy? Ngây. Ý nó là mình ngu quá. Mình ngu quá. Cậu đừng tập trung vào cái vế sau được Thần không? đơn bào mới là thần đồng, còn mình mới là thần độc. Ôi rồi bố mẹ ơi. Ai khóc nỗi đau này. Một buổi tối bàng hoàng lặng lẽ trôi qua. Sao mà mắt con quần thâm dữ vậy? Dạ con bị khó ngủ thôi mẹ. Mẹ đừng lo nha. Thưa ba thưa mẹ, con đi học. Mẹ xin nghỉ học cho con rồi. Nghỉ học á? Sao vậy mẹ? Ba mẹ có chuyện quan trọng cần nói với con. Hả? Ba có chuyện gì quan trọng cần nói với con không ba? Không, con đi học đi. Chuyện gì cũng được mà ba. Không có gì hết. Hả? Có chuyện gì con đi học về nói sao cũng được mà. Đã được nghỉ rồi còn hỏi nhiều nữa. Sướng thấy mồ rồi còn hỏi. Cái con não lợn này. Bé Nghi đánh anh con xong thì vào phòng ba mẹ nha. Ê Nghi, nói nghe nè. Hả? Dù hàng ngày mày hay đánh anh hai, nhưng mày phải biết là dù mày có đi đâu thì anh mãi mãi là anh hai của mày. Anh nói gì làm em sợ quá vậy? Đi đâu chứ? Thì đi vô trại nuôi lợn đó. Tại mày ngu quá mà. Vậy đi học đi nè. Con vô rồi nè ba. Ba định nói gì vậy? Đi qua đây với ba. Vô đây với ba. Tôi vô tủ quần áo luôn hả ba? Vô rồi nhớ khép cánh tủ lại. Hả? Hôm nay ba con mình sẽ nói về chuyện chuyển trường cho con. Chuyển trường à? Chắc là em đang hoang mang lắm. Để ba mẹ và anh giải thích cho. Đâu có đâu. Hồi em mới mấy tháng tuổi, ba mẹ từng nhắc tới một lần rồi, em còn nhớ mà. Cái gì? Sao con nhớ được? Con chưa nói với ba mẹ nghe nữa hả? Trí nhớ con siêu dai luôn. Con đã bắt đầu ghi nhớ từ hồi trong phòng thí nghiệm cho tới bây giờ luôn á. Nên ba mẹ khỏi giải thích nhiều ba cái vụ thí nghiệm này nọ nữa. Với lại con biết vụ chuyển trường này là sao luôn rồi. Là thủ tục của NOAA với cái thí nghiệm thành công đúng không? Hồi mới đầu con nghe con cũng sốc y như ba mẹ vậy. Được rồi. Vậy thì chắc là con cũng đã biết con sắp phải rời xa căn nhà này rồi đúng không? Dạ, con với anh Long sẽ tới một căn cứ khác để tập trung học hành. Không có anh Long của con đâu con à. Hả? À đúng rồi, chuyện này không nằm trong trí nhớ của em. Chuyện là cơ thể này của anh đã sắp hết hạn sử dụng rồi. Cơ thể anh sắp hết hạn sử dụng hả?
Chuyện gì sẽ xảy ra khi hết hạn sử dụng vậy anh hai? Thì anh sẽ biến mất. Nhân loại bây giờ có hai nguồn tài nguyên lớn nhất. Một là hóa thú, những động vật tiến hóa sau quá trình nghiên cứu và cải tạo gen của Noah. Hai là người thừa kế, chính là những đứa bé dung hợp thành công những đặc điểm của hóa thú và con người. Mỗi người thừa kế sẽ bắt cặp với một hóa thú mang gen giống mình, rồi đi làm nhiệm vụ. Nhiệm vụ là gì ạ? Là đi ra thế giới bên ngoài, đến những khu vực mà con người không thể tới được, thu thập vật phẩm, tiêu diệt mối nguy cho con người, khử độc cho đất, nước, cây cối. Tóm lại, các con chính là người gieo hy vọng và phục hồi sinh mệnh cho trái đất này. Nhưng trước khi đi làm nhiệm vụ, các con phải nhập học và được huấn luyện. Đây là danh sách những thứ con có thể mang theo và không được mang theo. Con còn thắc mắc gì nữa không? Con có thể chia tay bạn bè, nhưng không được nói toàn bộ sự thật cho các bạn nghe. Con sẽ có 3 ngày để tổ chức tiệc chia tay. Con có phải con ruột của ba mẹ không? Con có mang gen của ba mẹ, nên cơ bản con cũng là con của ba mẹ. Còn anh Niệm thì sao? Niệm con nuôi thôi, không có chung gen. Có vậy mới hay chứ, con biết ngay mà. Ủa, vậy tại sao con phải đi mà không được ở nhà vậy? Coi nó ghét anh nó kìa. Vậy theo con, một đứa làm xong rồi mới suy nghĩ, biết sai mà vẫn làm, mồm mép tép nhảy, thì thích hợp đi cứu trái đất không hả? Ba nói cũng đúng. Nhưng mà thằng Phong còn có siêu trí nhớ, mà sao con thấy con đâu có năng lực gì hơn người đâu. Khi con đến nơi nhập học, họ sẽ dạy cho con phát huy năng lực của mình. Ủa, nếu vậy tức là anh Long sẽ đi với thằng Phong đúng không ba? Hồi nãy ba nói mỗi người thừa kế sẽ đi với một hóa thú đó, có đúng không? Thằng Long không đi cùng. Ủa, sao vậy ba? Thì cũng không có gì. Chết mà nói là không có gì hả? Đâu có, anh đâu có nói là anh sẽ chết đâu. Anh hai nói là anh sẽ biến mất rồi còn gì? Anh tính lừa em đó hả? Anh bị anh hết hay sao? Không có mà. Có chứ. Có hồi nào? Có đâu. Có chứ sao không? Không có mà. Phong, con đừng có hỗn với anh nè con. Ba con nói đúng đó. Ba mẹ thôi đi, đừng có bên anh hai nữa. Trời. Hai người có ở nhà ngày nào đâu mà đặt dạy dỗ con. Này nó dữ ghê anh ha. Em. Anh nói thiệt mà. Để anh giải thích đâu kìa. Dù là thú tiến hóa, nhưng anh vẫn chưa hoàn chỉnh. Cơ thể anh có dấu hiệu yếu sức và phân hủy nhanh, nhưng trí não anh là phần hoàn thiện nhất thì sẽ không sao. Nên nếu cơ thể này hư thì mình có thể tách cơ thể và não bộ của anh ra. Rồi mình sẽ làm cơ thể mới để chứa bộ não của anh hai hả? Đúng rồi, anh sẽ biến mất một thời gian khi cơ thể hết sử dụng được, nhưng rồi anh sẽ xuất hiện lại thôi. Mà sao em biết cách này? Em xem trong sách anh hai viết ở nhà đó. Nói vậy là anh không đi theo em là vì cơ thể của anh sắp biến mất hả? Không, tại anh lười di chuyển xa thôi à. Ý, cô lại nói không rõ, gây hiểu nhầm rồi ba mẹ. Nào cũng vậy hết. Có gì đâu. Cuối cùng mình đã hiểu vì sao Nghi hay tức giận rồi. Vậy nếu em nhập học thì em có được về thăm nhà không? Cái này anh cũng không rõ. Có thể sẽ được, nhưng mà không biết là qua bao lâu thì được về nhà một lần. Mà kể cả không về thì mình vẫn video call được mà. Coi như đi du học đi. Con còn gì muốn hỏi nữa không? Dạ còn, nếu như con không đồng ý nhập học thì sao? Con biết từ đầu con được tạo ra và nuôi dưỡng vì mục đích cứu trái đất, nhưng chưa từng có ai hỏi con là có muốn làm chuyện đó hay không. Tuy con chỉ là thí nghiệm thôi, nhưng con cũng có nguyện vọng và suy nghĩ riêng của con chứ. Mọi người không nghĩ áp đặt như vậy là vô nhân đạo sao? Đúng là con trai nhà mình ha. Thằng bé láo là dễ sợ. Điệu bộ của nó đanh thép giống như em hồi nhỏ vậy em. Ba mẹ. Mà cứng đầu không có kém gì thằng Long anh ha. Em nó còn chưa hiểu, ba mẹ để con ha. Thôi
ơi. Làm phụ huynh mà không dạy con được á, thì khó coi lắm. Nếu con được tự do phát triển á, thì con làm gì nè? Con hả? Thì trải qua thời thơ ấu như mọi đứa trẻ khác. Đến lúc lớn lên mới bắt đầu lựa chọn con đường đi của riêng mình. Rồi sau này có thể con sẽ làm bác sĩ y như anh Long, rồi lớn lên làm thạc sĩ, tiến sĩ. Nếu không thì làm kỹ sư, hoặc nghề gì được làm việc đi khắp thế giới cũng được. Có vẻ như con đã đọc được rất nhiều sách đúng không nè? Dạ, sách của anh Long con đọc hết trơn rồi. Bé Phong nè, Dạ. con đọc nhiều quá nên bị hoang tưởng rồi à. Hả? Tất cả những thứ mà con đọc được đó là những tài liệu về thế giới cũ, nơi còn có cơ sở vật chất và mục đích duy nhất của con người không phải là sống sót, mà là tận hưởng. Con được hưởng tất cả những thứ tốt đẹp hiện giờ vì con có giá trị với loài người. Nếu như con không giúp loài người tiến lên được thì đến mạng sống cũng chả có. Nói gì đến tự do mà đòi tự do phát triển, con mơ mộng quá nhiều rồi đấy. Thực tế là nếu con không đi sẽ chẳng có tương lai nào cho con cả. Con nghĩ vì sao ba mẹ không thể ở nhà thường xuyên với con? Nếu ba mẹ không bôn ba làm việc để phục hưng lại thế giới thì giờ này con vẫn còn ở trong ống nghiệm đấy. Tưởng thông minh thế nào, hóa ra vẫn ngốc y chang hồi xưa à. Anh yêu, anh thấy em nói thế có được không anh? Được chứ em yêu. Trông con nó giác ngộ chứ kìa. Ba mẹ à, con nghĩ đó không phải là giác ngộ mà là đả kích. Giờ mình đã hiểu cảm giác IQ bị sỉ nhục là như thế nào rồi. Giờ mới hiểu hả? Từ chương 4 mình đã hiểu rồi. Sao nay cậu buồn hiu vậy Nghi? Sao phải chia tay nên vậy đó. Hai cậu cặp bồ hồi nào mà giờ chia tay luôn dữ vậy? Bớt xem phim sến đi nha. Sao? Có cần mình chuẩn bị khăn giấy chút lên chia tay lau nước mắt không Nghi? Thôi đi, mình không có yếu đuối như vậy đâu. Cậu cũng thôi đi Nhiên. Các em chú ý nè. Cô rất tiếc phải thông báo cho các em một tin buồn. Kể từ bây giờ, lớp chúng ta sẽ không còn đầy đủ sĩ số nữa. Lớp mình sẽ phải chia tay với người bạn đã gắn bó với mình trong suốt 1 năm qua. Đó là bạn máy chiếu. Ngày hôm qua bạn đã bị hư và ngừng hoạt động rồi. Lớp mình sẽ không được coi phim mỗi chiều thứ 6. Cô ơi, cô nói thiệt hả? Đi sửa đi cô. Cái máy chiếu mà cũng gọi là bạn à. Trời, làm đúng đứt dạy hụt mà. Đây không phải là tin buồn duy nhất. Sẽ có 2 bạn ở lớp mình chuyển đi. Các em hãy tranh thủ thời gian để nói lời tạm biệt. Với bạn Tí và bạn Tèo, 2 bạn thạch sùng hay bò lên cửa lớp mình. Thôi chia tay cho rồi, lằng nhằng mất thời giờ. Thật ra tiệc chia tay thì sao cũng được hết á. Nhưng mà Mình biết, nhưng hôm nay mình cũng chờ vụ đó thôi. tụi mình có đang nói về cùng một vụ không vậy? Có chứ, 2 đứa mình cùng từ một chỗ ra mà quên hả? Suýt quên. Mà thôi kệ, không nhớ cũng không sao. Tụi mình cũng sắp đi rồi. Ngạc nhiên chưa bọn ranh con? Chúc mừng sinh nhật. Happy birthday. Chúc mừng sinh nhật. Tên tên, sáng giờ cô nhịn lắm mới không tiết lộ cho 2 đứa biết đó. Hết hồn hả? Biết ngay là cậu sẽ giật mình mà. Hôm qua, Long đã tới tìm cô nhờ lên kế hoạch tổ chức tiệc rồi. Phải là tiệc bất ngờ nó mới vui, nên cô giấu từ sáng đó. Sao vậy? Cảm động quá phát đờ luôn hả? Phong, cậu nhìn thấy không? Hả? Ai viết cái băng rôn bị sai chính tả rồi kìa. Chữ sin thiếu chữ h kìa. Thấy nãy giờ rồi, chắc anh bạn viết đó. Ủa, bé Nghi nó chỉ tay lên la cái gì vậy kìa? Gió to quá tôi nghe không có rõ. Chắc là nó khen tao oai phong uy dũng lẫm liệt băng phong ngạo khí chứ gì. Không, hình như nó kêu ông viết sai chính tả. Lão Tuyết, sao nó biết là tao viết chứ?
Chúc mừng sinh nhật hai hai đứa. Ba mẹ. Ủa, có cả anh Lộc nữa kìa. Anh còn đem quà tới nè. Có cả anh Mập. À, anh Kiên nữa à. Ê, anh lên bờ chút rồi đi liền. Ê, nhột. Sao mọi động vật, Thôi, mọi đi. quá thú đều ở đây vậy ba? Theo truyền thống, người thừa kế ở khu nào nhập học thì mọi quá thú ở khu đó sẽ đến đưa tiễn. Vì con sắp phải đi mà lại không được mang theo toàn bộ vật dụng cá nhân, nên ba mẹ chỉ có cái này tặng cho con. Cái mặt dây chuyền này bên trong có khắc tọa độ vị trí nhà mình. Đừng để lộ cho người khác thấy nha. Nhưng mà con có thể cho Phong coi. Từ giờ hai đứa con là đồng minh rồi. Nãy hình như mẹ Nghi vừa nhìn qua hướng này thì phải. Phong nè. Anh đã chuẩn bị cho em một món quà sinh nhật. Mà em chui vô túi anh lấy ra được không? Tay anh mò không có tới. Em thấy cục kim loại hình vuông màu đen thì lấy ra đây. Đây là bộ giao tiếp từ xa anh vừa chế tạo tối hôm qua. Nếu em ổn thì nhấn một cái, nó sẽ thành màu xanh. Nếu em rơi vào tình trạng nguy kịch thì nhấn 2 cái, nó sẽ thành màu đỏ. Nếu anh thấy màu đỏ, anh sẽ chạy đến bên cạnh em ngay lập tức. Dù tình huống có xấu cỡ nào, nhất định anh vẫn sẽ có mặt. Cậu vẫn còn giữ nó hả? Dùng đi. Nhấn đỏ 3 năm rồi mà có ai tới đâu. Lúc chia tay thì ai cũng mùi mẫn sụt sùi, nói là sẽ không bao giờ quên này nọ. Vừa đi cái là cắt liên lạc luôn à. Anh Long sẽ không quên mình. Hả? Nói gì quá nghe. Anh đã hứa là dù tình huống tệ cỡ nào cũng sẽ tới ngay mà. Rốt cuộc là vì sao mọi người lại dứt bỏ bọn con? Cậu chạy ra đó đánh lạc hướng bọn nó đi. Còn tôi sẽ phát tín hiệu cầu cứu. Sao không phải tôi phát tín hiệu, còn cậu chạy đi đánh lạc hướng? Giờ này mà còn phân bị tị nạnh nữa. Tôi bị thương còn gì. Bị tay chân chút xíu mà nó bị thương. Chạy chân cũng đau chứ bộ. Sao chạy nhanh được? Còn tôi chạy đâu có nhanh đâu. Có khi chưa ra thì bị tóm rồi đó. Ở đâu chui ra vậy? Bắn bùm bùm trên đầu mình không thể báo trước luôn. May thiệt. Mà tới rồi hả? Đi ra ngoài không mang não hay sao? Tính ngồi một chỗ chờ người khác đến cứu tới bao giờ đây? Còn không mau sốc đít đứng lên lẹ coi. Bị liệt hả? Mặc dù là nó cứu mình, nhưng mà tôi vẫn ghét nó kiểu gì á. Thôi bỏ đi. Nhỏ nỉ đáng ghét từ hồi mới vô trường lận mà. Cho em xin lỗi về hành vi của Nghi nha. Không sao. Em đã bảo kệ mấy anh đi, nhưng nó cứ nhảy ra cứu. Lần sau em sẽ cản nó. Mấy anh yên tâm ha. Hai đứa này Đáng ghét như nhau. Ê, cái thằng hôm bữa cà khịa mình kìa. Sao nay nó ngoan vậy? Cậu đã làm gì nó hả? Sao cậu nghĩ là mình chứ? Cậu toàn nghĩ xấu cho người tốt không à. Bớt dẹo giùm cái đi. Mình biết cậu quá mà. Cũng không có làm gì. Chỉ là trong lúc nó ngủ, mình lén vào phòng nó, tiêm cho nó một mũi tăng cường cảm thụ xúc giác. Hả? Mũi tiêm này sẽ làm những đau đớn nó phải chịu tăng gấp 10 lần. Rồi sau đó mình chỉ việc lấy tâm đâm nó vài cái là nó đã khóc xin tha rồi. Dừng lại đi. Dừng lại. Hả? Trời ơi, bạn tôi là một thằng biến thái. Còn cậu là một đứa tâm thần bạo lực. Nếu như mình không làm như vậy thì ban nãy cậu đã bẻ xương nó rồi. Hả? Sao cậu biết? Cậu làm như mình lúc nào cũng chỉ biết bạo lực không bằng á. Thôi bớt giả bộ đi. Mình biết cậu quá mà. Tôi cảm thấy mình không nên đi gần tụi nó. Chuẩn. Mà có phải vì cái tính tình này mà tụi nó bị cả học viện ghét bỏ không? À, cậu mới tới nên chưa biết hả? Tụi nó bị ghét vì nhiều lý do lắm. Còn lý do khác nữa hả? Tụi nó nhập học ở độ tuổi trẻ hơn tất cả mọi học viên ở đây, nhưng lại là người được đánh giá cao nhất. Tụi nó còn lập dị nữa. Trong khi tất cả mọi người đều có chung một hướng đi thì tụi nó muốn làm gì làm.
Nghe nói tụi nó còn có gia đình nữa đó. Gì? Gia đình nữa hả? Bọn mình là thí nghiệm nhân tạo, làm gì có cái gọi là gia đình. Ở khu vực của tụi nó, họ áp dụng cách rèn luyện người thừa kế khác với tụi mình. Nhưng mà nghe đâu á, tụi nó không có hóa thú đi theo cặp, vì hóa thú của tụi nó đã từ chối tụi nó. Nói xấu thì nói nhỏ thôi nha. Lần sau tôi bắn thủng lưỡi cậu luôn đó. Thôi đủ rồi. Hử? 036 và 038 giải tán. 011 và 012 vào phòng gặp tôi. Được rồi, hai đứa báo cáo đi. Đã tiêu diệt sạch người lây nhiễm ở khu vực Đông Bắc Ấn, đồng thời đặt máy khử độc đất và dự phòng kích điện bảo vệ an toàn. Không tìm thấy người tị nạn, nhưng cũng đã đặt mức cảnh báo dấu hiệu sống lên mức 5. Có nhiệm vụ mới ngay bây giờ. Máy bay đã chuẩn bị sẵn sàng rồi. Hai đứa hãy lên đường ngay đi. Nhiệm vụ lần này là tiêu diệt toàn bộ những thứ bị lây nhiễm trong khu vực gần đó. Không cần khử độc đất, nước, không khí gì cả. Khu vực đó được xếp vào hạng đỏ. Quét dọn xong thì lập tức quay về. Nhưng chú đã hứa. Chưa phải bây giờ. Nhiệm vụ này rất gấp. Đi ngay đi, kẻo trễ. Tháng này tụi con đã làm hơn 8 nhiệm vụ rồi. Cả học viện to thế này mà lại bắt có tụi con đi thôi là sao? Chứ nếu không thì học viện này nuôi mấy đứa để làm gì? Hả? Hơn nữa, ta là hiệu trưởng. Ta phân công ai thì người đó làm. Miễn ý kiến. Không đi thì chuyện ta hứa với hai đứa coi như hủy. Đã đến địa điểm, chuẩn bị hạ cánh. Có lẽ cậu nói đúng. Đã 5 năm rồi. Nếu anh ấy không lơ mình thì chắc đã chết rồi. Chút nữa xuống đất, mình sẽ ném nó đi luôn. Phong! Sao vậy? Cậu có biết tọa độ chỗ này không? Đây chính là tọa độ nhà của mình. Có khắc trên cái đồng hồ đó. Cậu có chắc không? Tại vì... Mình chắc chứ. Cho dù bây giờ chỗ này chỉ là một bãi đất hoang đi chăng nữa. Không thể nào nhầm lẫn được. Tọa độ này đã từng là nhà của chúng ta. Giọng thằng Long hả? Đó chứ ai. Rung hết bàn ghế như vậy còn ai vô đây nữa. Cô chú ơi, có chuyện rồi. Nó qua kìa. Cầm tô chén lên coi chừng đổ. Cầm rồi. Con không tìm thấy thằng Phong đâu hết cô chú ơi. Con đã tìm ngoài công viên và khu lân cận chưa? Dạ rồi, con tìm trên camera đường phố luôn rồi mà không thấy. Đã vậy nó còn để lại tờ giấy báo vậy nữa nè cô ơi. Con đi đây, cả nhà đừng tìm. Trời, dữ dội. Vậy là bỏ nhà ra đi hả? Ê, không sao đâu. Hôm bữa chú có cho bọn nó nuốt chip định vị nano rồi. Bình tĩnh để cô chú coi cho ha. Dạ, con cảm ơn cô chú nhiều. Rồi, đây, hai đứa nó đây. Đang ở phần rìa của bảo hộ. Không việc gì phải lo ha. Ủa? Ủa? Sao lại có cả bé Nghi nữa vậy? Hai đứa nó cùng nhau bỏ trốn hả? Con Nghi nó để lại tờ giấy nhắn mà con bọc bánh mì ăn rồi mà. Vậy nhắn của em mà sao mày bọc bánh mì ăn? Đưa đây cho mẹ. Trời đất ơi, hai đứa này. Thôi mẹ, không có việc gì phải lo hết trơn. Im miệng ăn bánh đi. Anh đã phái drone tới coi tình hình rồi nè. Hình như hai đứa nó đang trồng cây. Trời đất, chút nữa là xe tới đón đi nhập học rồi mà giờ này còn trồng cái gì vậy không biết nữa. Hai đứa nó đang đánh dấu đó ạ. Con từng nói với Phong là người ta hay trồng cây trước cửa nhà để đánh dấu nơi mình đang sống. Nên giờ nếu mình trồng cái cây này ở đây, vài năm sau về đây dù cảnh vật có thay đổi, mình vẫn biết đây từng là nhà của mình. Liệu nó có sống được không? Ba mình nói á, không khí ngoài này rất khắc nghiệt. Con người cũng không sống được, huống chi là cây cỏ. Không sao đâu. Rót thêm cho nó một chút thuốc tăng dấu hiệu sinh trưởng của anh hai mình chế ra nè. Sao? Hy vọng nó sống được. À, mình đặt tên cho nó là gì giờ? Cây mà cũng đặt tên hả? Mẹ mình nói á, đặt tên xấu nó sẽ dễ sống hơn á. Thiệt á? Vậy đặt tên cho cái cây là Nguyễn Thị Lỗ đi.
À đúng rồi, Nguyễn Thị Lỗ. Nguyễn Thị Lỗ ở bên này. Hả? Sao biết? Chỗ này tanh bành hết rồi mà. Nhờ cậu đó. Hả? Cậu có biết là cậu hay chọn nhầm đường lắm không? Nếu cậu chọn hướng nào thì cứ đi ngược lại, đảm bảo tới nơi. Vui ghê á. Đi cũng khá xa rồi. Đây là rìa khu bảo hộ ngày xưa. Đi xa hơn nữa sẽ chệch hướng mất. Cả khu này còn tan tành, làm sao mà cái cây nó sống được chứ? Chưa chắc. Hả? Gì? Sao nữa? Ê, đừng có đi một mình chứ, nguy hiểm lắm đó. Đó chính là Nguyễn Thị Lỗ sao? 80% là nó đó. Để quét tình trạng sinh trưởng của nó đã. Mẹ ơi, nhìn bộ rễ của nó nè. Chỉ mới 5 năm, làm sao nó có thể cắm rễ như đại thụ 10 năm được chứ? Rốt cuộc cái thuốc cậu tưới lên nó là cái gì vậy hả? Ai biết đâu. Thuốc của anh hai đó. Để lấy mẫu của nó đem về test. Chuyện gì? Hả? Không phải mình nha. Kỳ lạ thiệt. Nếu có sinh vật sống nào quanh đây thì mấy phải báo chứ ta. Để mình canh phòng. Cậu làm tiếp đi. Cẩn thận nha, đừng mất cảnh giác đó. Da đau quá cái thằng này. Đồ vô duyên bất lịch sự mang rợ. Võ của người ta, cơ thể của người ta không hỏi tiếng nào chọt vô hà. Bộ ở nhà ba mẹ tụi bay không dạy tụi bay là không được vô cớ tấn công người khác hả? Thử tao lấy dao tao nại ra tụi bay ra coi tụi bay có một không. Còn nữa, ai cho tụi bay gọi hỏi tên tao ra, tao cấm nha. Tao mà còn nghe đứa nào gửi tên Nguyễn Thị Lỗ của tao ra một tiếng nữa, biết tay tao. Phong, qua chỗ mình nhanh lên. Cút. Bổn cây cũng không có muốn gần mày đâu biết không? Hả? Mà ngộ ha. Từ nãy tới giờ chưa thấy bọn mày xin lỗi tao tiếng nào nha. Nguyễn Thị Lỗ hả? Sao ngươi nói được hay vậy? Đã nói là không được gọi tên tôi ra mà. Tôi lấy nhánh cây cào mặt sọc dưa bây giờ. Khu này á 5 năm trước bị tàn phá hết rồi. Làm gì còn người nào sống ở đây nữa. Ủa mà tụi bay là ai? Làm sao biết được là khu này lúc trước có người sống? Vậy là gia đình bọn mình không hề bỏ rơi mình, mà họ đã gặp tai nạn nào đó và biến mất rồi. Nhưng tại sao hiệu trưởng không báo cho tụi mình biết chứ? Bọn mình đã phải sống 5 năm bị mọi người ghét bỏ vì nói láo là có gia đình. Toàn bộ báo cáo của học viện về khu vực này cũng không hề đề cập đến sự kiện đã xảy ra ở đây. Mình phải về học viện ngay. Mình sẽ tẩn ông hiệu trưởng đó một trận mới được. Khoan đã. Cậu hãy tìm thông tin về nhiệm vụ của chúng ta hôm nay đi. Hả? Không có thông tin. Đây là một nhiệm vụ mà. Nếu đúng như mình đoán thì người đã che giấu chuyện nhà chúng ta biến mất không phải là hiệu trưởng, mà chính là học viện, hoặc chính xác hơn là cấp trên của Noah. Cậu có cảm thấy nhiệm vụ này rất kỳ lạ không? Từ lúc chúng ta xuất phát đến giờ không hề có chỉ dẫn chiến dịch từ tổng hành dinh. Điều này có nghĩa là hiệu trưởng đã tự phân cho chúng ta nhiệm vụ ma này mà không báo cáo lên cấp trên. Nhưng nếu như vậy sao ông ấy không nói thẳng với tụi mình? Cho nên mình mới đoán là ông ấy bị cấp trên kiềm chế. Mình chỉ không hiểu vì sao họ phải giấu kín chuyện này thôi. Vậy bây giờ chúng ta trở về làm rõ chuyện này đi. Ê, hai đứa nhóc kìa. Bây giờ tôi mới nhớ ra vì sao mà hai người biết tên tôi. Vậy là sao? Tôi suy nghĩ chậm chút thôi, được chưa? Bọn ta là người trồng ra ngươi đó. Điêu tua. Bọn ta điêu đó. Thực ra là bọn ta ỷ ra ngươi. Ê, đừng có mỉa mai nha. Tôi hiểu hết nha. Nói nghĩa bóng gió gì biết hết à. Trời ơi, anh Long kể á, là người trồng ra tôi là hai đứa nhóc dễ thương lắm, chứ đâu như mấy người. Anh Long ngươi vừa nói có phải là khủng long không? Đúng rồi. Ủa, sao ngươi biết hay à? Anh Long còn nói gì với ngươi nữa? Nói gì? Tại sao tôi phải nói cho hai người nghe? Tại vì nếu mày mà không nói thì tao sẽ bắn nát thân cây mày đó. Ê, bạo lực quá nha. Đã bất lịch sự còn bạo lực nữa. Nói nhanh lên. Tao bắn à? Sao mà mày biết anh Long? Hả? Anh Long á, là người không phải nói là anh Long là sinh vật đầu tiên mà tôi nhìn thấy khi bắt đầu có ý thức. Ủa,
Thị Lỗ mới gieo hôm qua, hôm nay đã lên mầm rồi. Kính lúp siêu to khổng lồ. Chà, không ổn rồi. Lá có sắc tím lan tỏa thế này, có khi là bị nấm hỏng chừng. À, hay là độ pH trong đất thấp quá ta. Để test độ pH đất cái đã. Đúng là thiếu phốt pho rồi. Được mới có mấy ngày tuổi mà đã ốm vặt ốm dẹo thế này rồi con ơi. Mau khỏe lên nha, để anh Phong chị Nghi cùng về đi thăm nữa. Em mà chết là hai đứa nó buồn lắm á. Mấy ngày không gặp không biết bé Lỗ đã khá hơn chưa ta. Hôm nay được ngày rảnh rỗi mang sách ra đọc cho bé Lỗ nghe. Nani? Thị Lỗ sao lớn thế này? Thiết bị quét sinh trắc học cầm tay. Để coi chuyện gì xảy ra với em tôi thế này. Đây rồi. Ổn mà ta. Giống cây cũng bình thường thôi, không phải là cây biến đổi gen. Để lấy thêm mẫu vật về kiểm tra xem coi sao. Toát cả mồ hôi hột à. Đem về kiểm tra thôi. Để anh chạy kết quả ngay ở đây luôn. Chờ anh chút nha. Đây, sắp xong rồi nè. May mà anh cải tiến công cụ xét nghiệm á. Hả? Cái gì thế này? Sao trong này lại có chất? Cái tên chất đó là gì á? Anh nói dài quá tôi không nhớ nổi. Mà đại khái là trong người tôi có một hợp chất biến đổi tế bào và phân tử để thích nghi với môi trường. Phần còn lại chính là dung dịch mới mà ảnh đang thí nghiệm. Sao ta? Ảnh nói đó là cái gì? Thuốc cường hóa tư duy và cải tạo nhận thức của động thực vật. Thuốc này lúc đó ảnh vẫn đang thử nghiệm lâm sàng, chưa có chứng nhận y khoa. Tôi vẫn còn nhớ lúc đó hả, ảnh chửi quá trời chửi, kêu là không biết thằng buôn nào đã tưới cái đó cho tôi. Thuốc tăng trưởng lần trước anh hai tưới cây để đâu ta? Anh hai dặn là nhãn xanh là an toàn, đỏ là nguy hiểm. À, kia rồi. Thôi kệ, lấy trước báo ảnh sao, sắp đi học rồi. Nghi ơi, mình lấy được rồi nè, đi thôi. Lấy gì vậy Phong? Thuốc tăng trưởng cho cây á. Hả? Rõ ràng lúc đó mình lấy ô màu xanh mà. Màu xanh sao bây giờ nó biết nói? Sao mình biết được? Chắc có gì sai lầm chứ bộ. Đâu sai thì có. Đã bảo là đừng tưới ba cái thứ kỳ lạ đó cho nó rồi. Không tưới sao nó sống được bà nội. Vậy sao lúc đó không nhờ anh Long làm cho? Phải rồi. Đó, cậu cũng đồng tình với mình tưới cái rẹt. Cậu còn kêu mình tưới 2 chai nữa mà. Tại lúc đó tưởng an toàn chứ bộ. Nguyễn Thị Lỗ ta đây ghét nhất ăn nói mà bị ngắt lời đó nha. Ok con dê, đã hơn 30 ngày kể từ khi Nguyễn Thị Lỗ được trồng. Dấu hiệu sinh trưởng cực tốt, có phản ứng với âm nhạc, đặc biệt thích nhạc rock. Đây là cái cây hai đứa kia đã trồng trước khi đi hả? Dạ, nó to được như vậy là do thằng Phong lén lấy thuốc của con đổ cho nó đó. Nó không thích người khác sờ mó nó đâu, ba mẹ hạn chế nha. Ai chà, 1 năm mà lớn dữ vậy ha. Gốc cây chắc thịt quá trời, lá màu tím nữa ta. Ồ, nó né thiệt nè. Cái cây này còn biết tự cử động nữa mới ghê. Biết chứ. Wow. Em nó hiểu một số từ đơn giản như cú chào nữa nè. Ồ. Tuy nhiên không biết sao nó không thích ai gọi tên Nguyễn Thị Lỗ của nó. Mình gọi cho Phong với Nghi được không ba mẹ? Cái này thì con muốn cho hai đứa nó thấy cái cây. theo quy định, sau khi hoàn thành khóa đào tạo, tụi nhỏ mới được phép gọi về. Ba cũng chỉ nhận được chỉ số cuộc sống của tụi nhỏ thôi, chứ không được gọi. À Long à, lần này ba mẹ về cũng là vì có chuyện muốn báo với con về lỗ hổng hàng rào phòng vệ của các khu vực dân cư. Mình về nhà rồi nói nha ba mẹ. Con có làm bánh sô-cô-la chuối ngon lắm á. Ý, được đó. Lâu quá ba mẹ cũng chưa được ăn bánh của con làm. Bye bye em nha. Gặp lại sau nha.
vậy Long? Chuông báo động của hàng rào phòng vệ kêu. Cảnh báo, hàng rào L01 bị phá hỏng. Cảnh báo, hàng rào L03 đã bị phá hỏng. Hàng rào S01 và hàng rào S05 cùng lúc bị phá hỏng. Một báo động cho toàn bộ cư dân. Chúng ta phải di tản ngay. Nói chung là đêm đó loạn lắm. Tôi bị một đám súc vật hay gì đó không biết nữa tông mạnh vô từ đằng sau. Ban đầu tôi chỉ bị toan nó nhánh cây thôi, nhưng rồi tôi nó tràn vô dẫm đạp lên tôi. Thành ra tôi chỉ còn có cái gốc cây à. Tuy là chỉ còn có phân nửa, nhưng mà thông tin từ rễ cây và những cành nhánh còn lại á, tôi vẫn có thể cảm nhận được. Những con quái vật to lớn có chất dịch tanh tuổi đang ở khắp mọi nơi. Đêm đó và cả những ngày tiếp theo, không thấy anh Long xuất hiện nữa. Hả? Có lẽ nào là bọn quỷ lai? Sau đó thì sao nữa? Mọi người chung quanh thì sao? Thì tôi là cây mà, tôi không thấy được, cũng đâu nghe rõ được nhiều đâu. Lại vừa bị cạp mất phân nửa. Tôi chỉ có thể cảm nhận rất nhiều va chạm lớn nhỏ khác nhau. Sau đó tôi cảm thấy có một luồng áp lực rất là lớn, rất là mạnh ập về phía tôi. Cho nên toàn bộ phần thân trên mặt đất của tôi, ta nói bị thiêu rụi hết trơn hết trụi luôn. Không phải một đợt mà tới 3 đợt. Có quá đáng không? Quá đáng không? 3 đợt áp lực đó ập tới liên tục, đất cát bay dèo dèo, mặt đất rung chuyển cái xong rồi cái tôi mất ý thức luôn, hết biết luôn. Nhưng mà hên cái là phần rễ của tôi còn ở trong đất, mà cũng không hiểu sao tôi hồi phục rất là nhanh. Có điều tôi đã ở đây 5 năm rồi á, mà không thấy anh Long quay lại à. Trong 5 năm đó có ai quay lại đây không? Không, ý quên, có. Đôi lúc cũng nghe thấy tiếng người lạ mới tới, nhưng mà tôi trốn cho nên mấy người đó không có thấy tôi. Còn hai đứa bay ít chiều người à, tôi sửa cái một, cho nên mới không thèm trốn đấy chứ. Áp lực lớn như vậy chắc là bom rồi. 3 đợt bom liên tiếp thì còn ai sống sót được nữa. Nghi, Hèn chi mà không ai gọi cho tụi mình. Chết rồi thì làm sao mà gọi được. đừng bi quan như vậy mà. Chắc chắn mỗi khu phải có hầm trú nạn, sẽ có người còn sống mà. Nếu có người còn sống thì tại sao quanh đây không thấy ai hết? Chắc họ trú nạn ở đâu đó thôi. Mình sẽ tìm ra mà. Phong, em đang ở đâu? Anh Long đây. Phong, là em đúng không? Anh nghe thấy tiếng em nè. Anh Long. Ui, sao vừa anh Long nào mà ở vừa cái hộp này. Còn ai ở đó nữa vậy? Anh Long, em Phong đây. Sao đến bây giờ anh mới liên lạc với em? Anh xin lỗi. Anh đang ở đâu vậy? Chuyện gì đã xảy ra với nhà mình? Nếu cái cục này cũng có bộ đàm thì sao anh không nói chuyện với em sớm hơn? Cái này đều có lý do của nó. Đến chỗ anh đi, anh sẽ giải thích. Anh là anh Long thiệt hả? Nhà em còn sống không vậy anh? Bé Nghi hả? Dạ. Hai đứa hãy đến điểm đỏ đánh dấu trên bản đồ này đi. Anh sẽ giải thích cho hai đứa nghe mọi chuyện. Dạ bé Nghi à? Dạ. Ba mẹ cùng anh hai em còn sống. Ủa? Rốt cuộc cái cục đó là cục gì? Anh Long đâu? Sao mà tôi không thấy? Nguyễn Thị Lỗ, bây giờ ngươi trốn ngay đi, đừng để người khác tìm ra ngươi. Sao ta phải nghe lời ngươi? Với lại chỗ này đồng không mong quạnh, có ai tới đâu trốn. Có đó, sẽ có người tới đây và truy tìm bọn ta. Vì bọn ta sẽ mất tích ngay ở đây. Hả? Cậu tính bỏ đi ngay lúc này luôn hả? Phải làm liền, không được chần chừ. Nếu đây là một nhiệm vụ ma thì chắc chắn phải lâu lắm bọn mình mới có thể quay lại đây được nữa. Trong thời gian đó, ai biết Noah lại giấu chúng ta thêm điều gì. Được rồi, cứ cho là giờ bọn mình đi. Nhưng đi bằng cái gì bây giờ? Chỗ trên bản đồ không hề gần đây đâu. Với trong tình trạng bọn quỷ lai lởn vởn khắp nơi như vậy thì... Tín hiệu rút quân từ học viện. Xem ra nhiệm vụ ma này đã bị phát hiện rồi. Học viện chắc chắn sẽ không tha cho học viên bỏ học đâu. Còn phải đối phó với bọn quỷ lai nữa chứ. Tắt cuộc gọi. Mình nghĩ ra cách rồi. Nghi, cậu có nhớ lúc chúng ta vừa rời khỏi nhà không? Để nhau vừa phải thôi nha. Làm gì ai có trí nhớ siêu phàm như vậy chứ. Đâu có đâu. Cái ngày xe của học viện đưa chúng ta rời khỏi nhà.
Đây là lần đầu tiên hai em rời khỏi khu vực an toàn đúng không? Anh sẽ là người hướng dẫn bước đầu cho hai em. Hai em có thể gọi anh là anh Hàng nha. Giờ chúng ta sắp rời khỏi vùng an toàn rồi. Phạm vi 1000 mét bên ngoài vùng an toàn đã được khử độc. Nhưng đi xa hơn thì chất độc và các sinh vật biến dị cũng ngày càng nhiều. Người thường ra ngoài phải mang mặt nạ phòng độc. Tuy nhiên, các thí nghiệm đã được biến đổi thể chất như các em thì không cần. Quỷ lai là gì? Quỷ lai cũng giống như các em vậy. Chúng cũng từng là những thí nghiệm giữa người và động vật, nhưng không thành công. Chúng không giữ được tâm trí của con người, nhưng lại giữ được sự hoang dã của loài vật và bản năng công kích vật sống. Tuổi thọ của chúng rất ngắn, nhưng số lượng lại rất nhiều. Noah đã tiêu hủy rất nhiều con rồi, nhưng mà những con quỷ lai bị xổng ra ngoài vẫn còn tồn tại. Hiện tại có khoảng mấy trăm triệu con vẫn lang thang bên ngoài. Nếu bọn em trở thành những thí nghiệm thất bại thì cũng sẽ bị đối xử như bọn chúng đúng không anh? Nên em phải thấy may mắn vì em là thí nghiệm thành công. Chính em cũng đâu có muốn thấy cảnh chính mình bị phân hủy từng ngày và ăn thịt sống người thân của mình để sống đúng không? Phát hiện bọn quỷ lai có cánh, có 6 con. Ủa, em tưởng phạm vi quanh khu dân cư thì sẽ không nguy hiểm chứ? Phần lớn thời gian là không. Nhưng bình thường bọn quỷ lai có cánh này vẫn thường hay lượn qua khu dân cư để săn mồi. Năm nào cũng có mấy chục người bị chúng ăn. Vậy phải làm sao đây? Yên tâm đi, họ được cử đến đón chúng ta, chắc chắn phải có biện pháp đối phó hết rồi. Bình tĩnh lắm. Thế em đoán xem biện pháp của chúng tôi là gì nè? Thì có gì đâu, đánh không lại thì chạy, hoặc trốn. Chiếc xe này có trang bị chế độ tàng hình để ẩn khỏi tầm mắt của chúng. Chỉ cần đừng gây ra động tĩnh quá lớn, chúng ta sẽ qua mắt được chúng thôi. Liệu bọn nó có phát hiện ra xe mình không vậy? Em đừng có lo, bọn chúng bị mù. Chỉ được cái thính giác siêu nhạy thôi. Vỏ ngoài của chiếc xe này đã được gia cố vật liệu tiêu âm rồi. Chúng ta tạm thời dừng di chuyển khoảng 5 phút là được. Bọn này có điểm yếu gì không anh? Chắc là không phân biệt được vật sống và vật chết. Rồi sao? Chuyện đó thì có liên quan gì? Thì ý là bọn mình đâu thể gọi phi cơ của học viện đến để đưa đi được, đúng không? Không thể để bị ai phát hiện được mà. Mệt quá à, túm lại là liên quan gì đến chuyện... Ê, đừng có nói là... Cậu chậm quá, nhưng mà đúng rồi đó. Bọn mình sẽ cưỡi quỷ lai có cánh đi gặp anh hai. Hả? Phong! Trời đất ơi! Phong! Cái thằng tâm thần kia đứng lại! Sao? Sao trăng gì ở đây nữa? Bộ cậu tưởng nói cưỡi quỷ lai là cưỡi được liền hay sao? Tại sao không? Trời đất ơi! Tại vì như vậy là bị điên, nguy hiểm lắm luôn á. Cậu có bao giờ nghĩ bọn nó đi săn theo bầy không? Làm sao bắt lẻ được một con để mà cưỡi đây? Hả? Chưa nói đến việc làm sao leo lên được lưng nó mà không bị nhai đầu kia kìa. Nhưng có người làm được rồi mà. Quan trọng là người đó có ở đây hay không? Có hay không? Có mà. Hả? Đâu? Đây. Hả? Ở? Ai? Cậu đó. Ý? Quên rồi hả? Lúc mới vào học viện, cậu đã nổi như cồn nhờ biệt danh gì? Hả? Quên thiệt rồi hả? Demon Knight. Ê Xí, khoan, cậu có nói thiệt không vợ? Mình không có nhớ gì vụ đó luôn á. Mà Xí, Demon Knight là gì? Thì cậu là Demon đó. Đé gì? Đi chứ không phải là đe. Hai trời đất ơi, sao mình không nhớ gì vụ này vậy ta? Vụ đó nổi như cồn mà không nhớ. Nổi gì? Thì cậu nhỏ xíu à mà đánh được con quái vật to đùng đó. À, do mấy cậu vô dụng thì có. Mấy con quỷ lai để thực hành hả? Yếu xìu à. Quất một cái là chết ngắt. Giữ nó còn sống á, để cưỡi nó, vậy mới là khó. Chứ ai mà không giết cho được. Trời ơi, xem cái đồ quái vật cơ bắp nói kìa trời. Ok, để nhắc cho. Nhớ cái vụ thằng A phổi bò không? Nhớ. Ngày hôm qua các em đã làm lễ nhập học. Hôm nay chúng ta sẽ học bài đầu tiên về năng lực đột biến. Cô tên là Hương, sẽ là giáo viên của các em đến khi tốt nghiệp. Ai có chuyện gì cần hỏi thì cứ hỏi trong giờ. Ngoài giờ cô sẽ không trả lời.
Ồ, chưa gì đã có câu hỏi rồi à? Sao? Dạ cô ơi, mắt phải của cô bị thương hả cô? Có phải bị thương lúc cô đánh quỷ không ạ? Không, mắt phải của cô chẳng sao cả. Che vào để khỏi nhìn thấy quá nhiều thứ thôi. Bởi vì mắt của cô nối gen với chim ưng, có thể nhìn xa hơn người bình thường gấp 4,5 lần. Cô có thể nhìn thấy một con kiến đang bò từ tầng 10, cho nên đừng em nào định qua loa trong giờ học của cô. Trong lớp của chúng ta năm nay có 2 em khá đặc biệt nhỉ. Nhập học sớm 3 năm, nhưng yếu tố thể chất và gen đều vượt trội hẳn so với các bạn cùng lớp. Em trai của Long đúng không? Hả? Cô biết anh hai em hả? Ai ở Noah mà không biết thằng Long? Còn em này... Hả? Lẽ ra em phải là nam chứ nhỉ? Hôm nay là buổi đầu tiên của các em, cũng xem như là buổi giới thiệu. Ê, ý cổ là làm sao? Bộ gen của mình lạ lắm hả? Thì... Cô sẽ giới thiệu lại một lần nữa về thân phận của 2 em cho những bạn trong lớp còn chưa biết. Như các em đã biết, ngồi ở đây toàn là những người hùng tương lai của đất nước. Các em được lai tạo với một số đặc điểm của động vật để có thể tăng cường khả năng của cơ thể con người. Sau khi tốt nghiệp ở đây, mỗi người các em sẽ được ghép cặp với hóa thú. Cá thể lai tạo có chung một phần gen với các em để nhận nhiệm vụ. Nhưng trong số các em, có 2 bạn không thuộc dự án lai tạo gen động vật. Hên ghê á. Vậy là tụi mình không phải những người đặc biệt duy nhất ha. Ngoài kết hợp với động vật, Noah còn tiến hành thí nghiệm với những sinh vật có đặc điểm thể chất vượt trội nhưng không đến từ trái đất. Dự án này được gọi là Alien X, được Noah thực hiện song song với dự án lai tạo gen động vật. Tỷ lệ thành công của dự án này còn thấp hơn so với dự án hóa thú và người thừa kế nữa, cho nên số lượng trẻ em sống sót cực kỳ thấp. Và trong lớp mình hiện giờ có đúng 2 bạn. Cá thể sống sót được thường là cá thể đực, do các đặc tính về thể chất cần môi trường phát triển rất lớn mà cá thể cái, nhất là ở loài người, không đạt được. Các thí nghiệm thành công của dự án Alien X sẽ sở hữu sức mạnh cơ bắp vượt trội, cũng như thần kinh vận động và phản xạ cực kỳ tốt. Ngoài ra, khi phát triển đến mức cực đại có thể thay đổi hình thể khổng lồ. Bạn đầu tiên trong lớp mình thuộc dự án Alien X này là bạn Trương Hoài Nghi. Rất ngạc nhiên, lại là nữ. Người còn lại thì chắc các em cũng đã đoán ra dựa trên khác biệt về kích thước rồi đúng không? Đó là bạn Ake, nhỏ hơn các em 1 tuổi, năm nay mới 13 tuổi. Hey, what's up? Có phải là cái hôm đầu tiên mình tập đối kháng với nhau không? Hay, nhưng mà vụ đó đâu có liên quan gì tới vụ cưỡi quỷ lai. Vụ tập đối kháng gì? Ủa, không phải nói vụ đó hả? Mà hình như bữa tập đối kháng đầu tiên á, cậu không tham gia vì bị phạt. Mà sao vậy? Có một đứa cố tình gạt chân mình lúc mình đi ngang qua nó, nên là... Cô ơi, bạn Phong lấy ammo nhắc ra tạt bạn anh Chay nè cô ơi. Cô ơi, anh Chay nó co giật rồi cô ơi. Còn cậu, vụ đối kháng là sao vậy? Hả? Thì vụ Hùng ấy nó cứ nói á, mình là giống cái nên kém cỏi. Vậy là mình... Cô ơi, bạn ngay quá cổ bạn ếch nó sùi bật bếp rồi cô ơi. Đó là lúc mình nhận ra có thể ông Niệm cũng là một Alien X, vì ông đã đánh nhau với mình gần 10 năm luôn mà không bị sao hết. Mình nhận ra 2 anh em nhà cậu không phải là người từ lâu rồi. Hả? Khỏe gì mà khỏe dữ. Ủa, vậy tính ra hồi mới nhập học á, tụi mình bị cấm túc với phạt kiểm điểm nhiều quá ha. Thì nhiều mà. Vụ lớn nhất là vụ cưỡi con quỷ lai đó đó. Vậy mà cậu không nhớ hả? Có thể là bị phạt quá nhiều cho nên không nhớ nổi vụ nào là vụ nào luôn. Ok, vậy thôi, để kể lại cho cậu luôn. À. Lúc đó hình như là buổi học thực hành với quỷ lai đầu tiên. Quỷ lai có thể là động vật, đôi khi cũng là người. Noah đã bắt được một số con quỷ lai để cho các em luyện tập. Cẩn thận, đã có vô số học viên ăn sẹo vì chúng nó rồi đấy. Đầu tiên, chúng ta sẽ làm quen với loài quỷ lai trên bộ. Sau đó sẽ đến em bé nguy hiểm nhất trên kia, quỷ lai có cánh, thống lĩnh bầu trời. Cậu cũng thấy vậy đúng không? Trông y như con vịt mà tổ trưởng nuôi á. Công nhận luôn á. Nhìn mặt nó ngáo mà cố. Chắc lúc mà nó bước đi còn hài hơn nữa. Bác tổ trưởng là ai?
Nuôi vịt là làm sao? Đúng rồi, chắc Phong với Nghi không biết, hai em là một trong nhiều trường hợp hiếm hoi có cách nuôi dạy khác biệt với các thí nghiệm khác ngay từ đầu. Hầu hết các bạn ở đây đều lớn lên trong cơ sở thí nghiệm, không có người thân, cha mẹ cũng như bạn bè. Nơi chịu trách nhiệm nghiên cứu hai em đã nuôi dạy các em theo phương pháp quần thể gia đình. Vì một gia đình có ảnh hưởng rất lớn đến tư tưởng, tính cách và năng lực của một con người sau này. Ba mẹ của các em cho rằng phương pháp nuôi dạy theo mô hình gia đình sẽ cho ra một thế hệ chiến binh mạnh mẽ hơn. Lớn lên trong phòng thí nghiệm sẽ giúp các em khác rèn luyện năng lực đột biến từ sớm. Riêng hai em thì sẽ được trải nghiệm trí tuệ cảm xúc và năng lực hành vi. Hai môi trường đều có điểm mạnh và điểm yếu của nó. Cô không đánh giá ở đây. Dù đến từ nơi nào thì các em cũng có chung một mục đích ở đây. Cho nên hãy cư xử lịch sự với nhau đấy nhé. Bái tổ trưởng là... Thôi khỏi, có ai nhờ đâu. Nghĩ mày giỏi lắm hả? Bọn mày có nghe gì không? Bọn nó được nuôi như súc vật á. Nè hai thằng kia, đừng có nói gì đó. Nè, thôi gì? Bọn nó sỉ nhục gia đình mình kìa, cậu không nghe hả? Đang học đó, có gì nói sao? Cô quên nói, gây sự đánh nhau trong lớp sẽ bị cấm túc 3 ngày. Thôi, học nhanh, để còn thời gian cấp cứu cho mấy đứa nữa. Bài tập hôm nay rất đơn giản. Đó là đừng để bị nó bắt được. Phong, còn đứng đực ra đó làm gì? Hả? Còn nhớ nàng nói gì lúc đưa tụi mình tới đây không? Đừng lo, bọn nó bị mù, chỉ được cái thính giác siêu nhạy thôi. Vỏ ngoài chiếc xe này đã được gia cố vật liệu tiêu âm rồi. Phải ha, bọn Quý Lai bị mù. Hai đứa, ba đứa, 4 người bị thương, 1 người ngất xỉu, 1 người gãy chân do chạy nhanh rồi tự dướng chân mình. Có ai biết điểm yếu và điểm mạnh của Quỷ Lai có cánh là gì không? Dạ em biết. Thưa cô, điểm yếu của nó chính là... Em với Phong im lặng đi. Sao vậy cô? Tụi em biết mà. Nếu em nói ra thì những bạn không biết dùng não ở đây đâu cần phải suy nghĩ nữa. Cả một đám nào là thể chất vượt trội, nào là tinh anh loài người. Tưởng sao, đụng chuyện cũng chỉ biết chạy. Khả năng quan sát và phân tích đâu, vứt cho chó ăn hết rồi à. Làm lại đi, không biết thì đừng hòng tan học. Đã 2 tiếng trôi qua rồi, ai cũng đã hiểu ra yếu điểm của con Quỷ Lai này là thị lực kém nhưng thính lực thì tốt. Tất cả mọi người đã đứng im và không còn bị tấn công nữa. Trừ thằng ác lừng lộn. Chồng nó vật lộn rõ mất thời gian. Vậy mà cô Hương không hề can thiệp. Mặt câu có thì ghê, câu có đến vậy luôn thì dừng buổi học lại giùm đi. Nhớ hồi còn ở nhà với anh Hai quá. Anh Hai cũng trốn mình ăn thịt máu me y như vậy để mình không thấy. Nhưng mà có lần cũng thấy rồi. Học sinh bị thương, máu bắn tung tóe, vậy mà vẫn không ra tay. Đúng là tàn nhẫn thiệt. Nhưng không lẽ cứ để như vậy, lỡ thằng A bị rỉa khớp luôn thì sao ta? Cái gì? Nghi? Tại sao? Yeah, chết cha. Chỉ định quăng dây xích kéo ngoài ra mà. Chạy đi Nghi. Sao Nghi lại xông ra đó? Thần Linh ơi, nước đi này con đã sai, cho con đi lại có được không? Chạy đi Nghi, bỏ thằng ấy lại đi. Nếu không thì yêu nó rẽ thịt hai đứa.
tìm cách gì đó giúp tôi mới được. Chỉ cần mình im lặng, biết đâu nó sẽ mất phương hướng mà bỏ đi. Nó mất dấu rồi. Đừng sợ ngươi, có tao tới giúp mày nè. Không việc gì phải sợ. Tao với mày làm gọi con chim ngu đó luôn. Việc gì phải sợ nó vậy? Bọn mình là Alien Isma. Hồi nãy tao trượt chân thôi, chứ không làm. Cong cái miệng lại đi thằng Đừng. Ông có biết con chim đó nó sao rồi? Dựa theo âm thanh nó nghe được hay không? Muốn sống thì im miệng lại. Nè, coi chừng phía sau. Nè, bám chặt vào. Đau quá. Lưng của mình như gãy ra vậy. Nó cắn gãy cột sống của mình rồi hay sao? Con chim ngu, qua bên này nè. Mày điếc hả? Bên này nè. Ai đang hét vậy? Phong hả? Đừng có hét nữa. Mình sắp chết rồi. Coi chừng người tiếp theo là cậu đó. Cẩn thận. Rồi sau đó mình bất tỉnh luôn. Lúc đó là cậu bất tỉnh đó hả? Làm gì mà cười giật cục thấy ghê vậy? Lúc tỉnh đã dữ rồi, lúc bất tỉnh còn dữ hơn. Làm sao? Bộ chuyện gì đã xảy ra trong lúc mình xỉu hả? Thì rất nhiều chuyện á. Cô Hương, một cái bọ bọ gì đó ra lẹ lên giùm cái đi. Sắp chết rồi kìa. Sao cô dừng lại? Làm gì thì làm tiếp đi mà. Cô ơi, bạn em sắp chết rồi kìa. Cô còn nhìn cái gì nữa vậy? Ngon lành chưa? Thức tỉnh luôn rồi. Thức tỉnh hả? Được rồi, bổ sung kiến thức luôn nè cả lớp. Điều các em đang nhìn thấy chính là tình trạng thức tỉnh của một người thừa kế chính thức. Bạn Nghi đã thức tỉnh được năng lực gốc của mình, điều mà các em nhất định phải đạt đến sau khi tốt nghiệp. Ở trạng thái này, các em sẽ có thể nhanh hơn, mạnh hơn để chiến đấu với hàng trăm con quỷ lai cùng một lúc. Đối với một số em, sức mạnh này sẽ có thể quá lớn để điều khiển và có thể rơi vào trạng thái mất lý trí khi sử dụng năng lực. Giống như Nghi hiện giờ, tuy đã unlock được năng lực nhưng hơi bị mất kiểm soát. Mà một người thừa kế mất kiểm soát thì còn nguy hiểm hơn một con quỷ lai gấp 10 lần. Rồi sau đó cậu ngất xỉu luôn. Ồ. Sao mình không nhớ gì hết trơn hả? Nè, có xạo không vậy cha? Xạo gì mà xạo? Cậu lên cơn xong mất luôn trí nhớ thì có. Ở đó mà trách người ta. Ê khoan đã. Hình như á, đó mới là lý do thật sự khiến cho mình với thằng S phải chuyển sang học lớp riêng á nha. Chứ họ nói với cậu là lý do gì? Thì họ nói là chương trình rèn luyện riêng cho Alien X. Rồi học riêng vậy có học được cách kiểm soát năng lực chưa? Chưa cha. 5 năm mà không học được cái gì hả? Có phải cậu không vậy Nghi? Ê ngộ quá nha. Tới chuyện có năng lực mà mình còn không nhớ thì làm sao mà học được? Bình thường thông minh lắm mà. Sao bản thân có năng lực gì cũng không biết là sao? Vô phải thôi. Thì cậu giỏi quá. Teamwork trở thấy sợ. Làm không ai muốn ở chung đội hết á. Đó là vì không ai thông minh bằng mình để chung team. Trời. Thôi đi. Tên nào nghĩ mình khôn á là tên đó ngu thấy sợ luôn á. Sao không giỏi? Bắt loa lên nói cho tụi quỷ lai kéo tới đi. Nói vậy tức là cậu không cưỡi quỷ lai được vì cậu không kiểm soát được năng lực chứ gì. Cưỡi một con thì được, cả bầy thì thua. Nói nghe mắc cười à? Có con quỷ lai nào mà đi một mình không? Thì khi nào con bắt tự mãn đó. Đúng là cái đồ dơ trắng kỹ mặt đít chuột ẹp. Ê, hai đứa ranh con. Hả? Chú choa, lâu quá không gặp hai đứa mày lớn quá hàng. Đi đâu qua đây vậy? Ủa, đây là nhà của tụi mày mà. Đây hình như là anh bạn. Nghe nói tụi mày bị cô lập dữ lắm ha. Tao còn tưởng tụi mày không tốt nghiệp được chứ.
Ý chang như thằng Long. Hồi đó nó cũng bị tao cô lập. Mà hả, không biết sao có mình tao cô lập nó, chứ ai cũng chơi với nó. Ủa, mà nãy giờ tao hỏi mà tụi bay không trả lời là sao? Anh Đàn. Gặp được anh thật vui quá à. Anh có thể chở tụi em đi một đoạn về điểm tập kết không anh? Tao chở á. Vậy phương tiện di chuyển của tụi mày đâu? Thôi mà anh, lâu lâu gặp nhau, anh chở tụi em đi đoạn cho vui đi nha. Tao thấy có gì đó khả nghi lắm nha. Sao tụi mày đi làm nhiệm vụ mà lại không có phương án rút lui nào được chứ? Với lại tại sao đi có mỗi 2 đứa vậy? Tao nhớ lúc nào tụi học sinh cũng đi tiêm 4-5 người mà. Đúng là không giấu được anh rồi. Giống như anh nói đó, tụi em bị cô lập. Vốn là team 5 người, nhưng 3 người kia đã về trước bỏ tụi em lại đây. Nếu không gặp được anh ở đây, chắc tụi em sẽ phải cuốc bộ về căn cứ. Cũng phải mất 1-2 tuần gì đó. Và cũng sẽ không ai để ý đến sự sống còn của tụi em. Trời ơi, xạo vãi chưởng. Về nhà mới biết quê nhà đã thành khói bụi cả rồi. Giờ tụi em chỉ là những mảnh đời vất vưởng. Tính ra thì tụi em chỉ còn có mỗi anh là người thân. Mà tôi không sao đâu anh. Gặp được anh ở đây là em vui rồi. Cuốc bộ vậy cũng được. Diễn như con diễn luôn. Nói chuyện với anh làm em nhớ anh Long quá. Mày làm với tao không chịu chở mày vậy? Mày nói gì mà sướt mướt quá vậy hả? Ây cha, cái trò giả ngu giả ngố này được nha. 5 năm rồi mới thấy dùng lại nè. Vẫn hiệu quả. Đưa tọa độ đây, tao chở đi. Dạ cảm ơn anh. Cảm ơn gì? Nghe ngứa cả điếc rồi. Tránh ra để tao biết rồi. Bọn nhóc con chắc chưa bao giờ thấy một hóa thú nào to đến như vậy chứ gì. Áo giáp này của anh mày làm từ vật liệu siêu co giãn, siêu đàn hồi, lại còn chống va đập nữa đó. Ngầu không? Còn không mau quỳ xuống thắng phục tao đi. Hai đứa bay đâu rồi? Tụi em trèo lên lưng anh rồi. Làm gì nhanh dữ? Tao còn chưa khoe xong hết mà. Túm chặt vô, coi chừng rớt xuống đất á nghe. Em túm lông anh rồi, bay lẹ đi. Té tao không hoành lại rớt đâu à. Lúc về tụi bay á report hết mấy đứa bỏ tụi mày lại cho tao. Dạ thôi anh, mất hòa khí lắm anh. Mà sao anh làm gì bay ngang qua khu này mà thấy được tụi em hay vậy? Thì đi công chuyện chứ không lẽ đi chơi bay. Giờ tao không rảnh mà bay đi bắt cóc đứa này đứa kia như hồi đó nữa đâu à. Mấy đứa này cũng không hỏi tao đi công chuyện là đi cái gì. Vô tâm quá trời đất. Ủa, em tưởng nhiệm vụ bí mật nên anh không nói. Bí mật gì? Tao đi tuần. Tại mày không hỏi, chứ mày hỏi là tao nói. Từ xa nhìn thấy cái đầu của tụi mày là tao đã thấy ngần ngợ rồi. Anh Đoàn giỏi ghê á. Tôi con chip quá sợ trời quen ha. phần cổ và tay. Đâu rồi ta? Mà phần này mình có nghe giảng kỹ. Chào các em, thầy tên là Hùng. Năm nay thầy mới 25 tuổi thôi. Thầy sẽ dạy các em môn công nghệ và thiết bị. Như các em đã biết, NOAA và học viện này là 2 trong số những nơi có trang thiết bị hàng đầu về y tế, quân sự và công nghệ sinh học. Về trang thiết bị được chia ra rất nhiều loại khác nhau: loại nghiên cứu, loại chiến đấu, loại bảo trì, loại liên lạc. Trang thiết bị đầu tiên mà các em được làm quen sẽ là lens liên lạc. Đây là lens tích hợp các chức năng như gọi, báo động, truyền tín hiệu. Sau này khi tốt nghiệp, ra ngoài làm nhiệm vụ, các em sẽ bắt buộc phải đeo vào để giữ liên lạc với nhà trường. Để nhận cuộc gọi, các em cứ việc nháy mắt phải. Từ chối cuộc gọi, hãy nháy mắt bên trái. Để gửi tín hiệu, hãy nhắm mắt trong vòng 3 giây. Nên là mấy đứa phải luyện nháy mắt đi nha. Mấy đứa phải luyện tập để phù hợp với công nghệ, chứ công nghệ không được thiết kế để phù hợp với mấy đứa đâu. Sang tiết sau, ai không biết nháy mắt, thầy sẽ bắt ra ngoài hành lang tập nháy mắt với ngào ở đó nha. Mỗi hóa thú cũng sẽ được trang bị thiết bị liên lạc riêng. Ngoài ra còn một con chip định vị nữa được cấy vào người các hóa thú.
để tránh trường hợp như con khủng long nào đó lại bắt cóc bạn bè đi ra ngoài mà không ai hay nữa. Ở các hóa thú dưới nước, chip sẽ được cấy bên dưới vây. Ở các hóa thú trên bờ, chip sẽ được cấy vào sau cổ. Và ở các hóa thú trên không, chip sẽ được cấy vào dưới cánh hoặc cổ. Những con chip này ngoài tác dụng định vị còn có tác dụng tự hủy. Khi nhận thấy những hóa thú có khả năng mất kiểm soát, chúng ta sẽ kích hoạt chế độ tự hủy để giết chết hóa thú đó. Hóa thú là những sinh vật bẩm sinh đã có thể chất vượt trội rồi, bây giờ lại được tăng cường sức mạnh, nên sẽ rất nguy hiểm nếu chúng muốn tấn công con người. Các em phải luôn luôn đề phòng chúng, đừng bao giờ hoàn toàn tin tưởng chúng. Dĩ nhiên là vẫn có cách hủy con chip đi, nhưng phải cần đến công nghệ rất phức tạp của Noah. Kể cả phẫu thuật thì cũng chưa chắc lấy được con chip ra đâu. Con chip đó là thành tựu 5 năm của thầy đó. Thầy ơi, em đã chế tạo được máy hủy chức năng của con chip từ bên ngoài rồi nè. Sau khi nghe thầy giảng về con chip, em ra thư viện xem và phát hiện nguyên lý hoạt động của nó rất giống thuốc nổ nano được sử dụng trong quân đội. Ngoài ra, còn một đoạn nói về nguyên lý hoạt động của bộ theo dõi cảm biến nữa. Em làm thử ra bản mẫu ra nè thầy. Thầy cho phép em thí nghiệm trên chip trong người hóa thú thử được không ạ? Thầy rất tiếc, nhưng thầy phải nói rằng học viện cấm học sinh tự ý thí nghiệm và chế tạo sản phẩm không có sự hướng dẫn của giáo viên chủ quản. Sản phẩm này thầy sẽ buộc phải tịch thu theo quy định của học viện. Em rất giỏi đấy, nhưng lần sau làm gì phải hỏi ý giáo viên nha. Dạ, em hiểu rồi. Em chào thầy ạ. Về đi. Nộp một cái hàng phay để xem tình hình thế nào. Chứ em còn cả bản mẫu lẫn bản thiết kế đây. Phong, cậu có đó không? Nghi hả? Mình nè. Sáng giờ cậu đâu vậy? Chế tạo cái này nè. Đây là máy hủy chức năng của con chip cấy trong cơ thể hóa thú. Cái gì? Thiệt đó hả? Mình cậu làm hết hả? Làm gì có. Chứ làm sao? Hồi đó mình từng đọc qua mấy cái sáng chế của anh hai, trong đó có cái này. Bây giờ nhớ lại mới biết anh hai đã nghiên cứu con chip này khá lâu rồi. Nói vậy anh cậu chắc đã hủy con chip theo dõi rồi ha? Không biết nữa. Tầm này năm ngoái mình đang đi bơi ở biển với anh hai. Nhớ anh hai quá. Thôi bớt buồn đi. Ít nhất á, có mình ở đây với cậu mà. Cần gì cậu cứ nói với mình nè. Vậy cậu giúp mình một chuyện được không? Trời, nói đi. Giờ tụi mình là đồng chí rồi. Giúp mình đột nhập trong phòng hiệu trưởng để xem coi anh hai của mình giờ đang ở đâu được không? Bậy hả? Phòng hiệu trưởng không phải là nơi muốn vô là vô. Giỡn thôi. Mình không có quyền cấp túc nữa đâu. Biết rồi. Phạt cấm túc Phan Đông Phong và Trương Hoài Nghi 2 tuần do tự ý đột nhập vào phòng hiệu trưởng, tước danh hiệu và quyền liên lạc với người nhà trong vòng nửa năm. Bất cứ ai tiếp xúc với hai em học sinh này trong thời gian cấm túc đều sẽ nhận hình phạt tương đương. Sao cậu nói với mình thiết bị mở khóa đó sẽ mở được ngay mà? Chẳng những không mở được mà còn kích báo động nữa chứ. Thiết bị kỹ thuật thì nó phải có trục trặc chứ. Trước khi đi mình đã nói là sẽ có nguy cơ mà cậu vẫn đi đó thôi. Nhưng mà nguy cơ cậu nói là nguy cơ bị giám thị phát hiện khi lẻn vô. Có nói tiếng nào về vụ trục trặc kỹ thuật đâu. Không nói vậy sao cậu chịu đi? Một mình làm sao đột nhập vào phòng thi hiệu trưởng được? Ích kỷ! Dám lừa bà hả cái tên kia? Không có đồng minh con khỉ gì hết nghe chưa? Báo động, có lỗ hổng trong nhà biệt giam. Buông em ra, cái tình khốn kiếp đó, coi chừng bà nghe chưa? Bạn bè cái kiểu gì vậy? Ra khỏi đó là biết tay tôi. Đừng có quậy nữa, muốn cấm túc 1 tháng luôn hả?
Nghi, ngủ rồi hả? Mình thật sự không biết cái máy đó sẽ hư. Có lẽ mình đã quá chủ quan với hệ thống máy móc của học viện. Mình cũng không cố tình lừa để cậu tham gia đâu. Mình chỉ nói vậy để chọc tức cậu thôi. Vì cậu cứ trách mắng mình luôn miệng, nên mình cảm thấy rất khó chịu. Bộ trách sai hả? Làm gì khó chịu? Đúng thì đúng, nhưng ai mà nói dai vậy? Nói gì mà suốt 30 phút. 30 phút mà dai? Cậu chưa thấy mẹ mình chửi ông Niệm đâu, còn dai hơn vậy nhiều. Nhưng mà anh hai chưa bao giờ mắng mình như vậy. Anh hai lúc nào cũng nhỏ nhẹ. Và mình tự biết mình sai, nên không bao giờ lặp lại cái sai lầm đó nữa. Anh Long không có ở đây để mà nhỏ nhẹ với cậu nữa đâu. Xin lỗi đi. Cậu mà chịu xin lỗi thì mình sẽ không đấm nát cái kính này ra. Cậu toàn cậy mạnh hiếp đáp người khác. Sao cậu không xin lỗi vụ đó đi? Hả? Xin lỗi hả? Trời ơi, tôi mắc cười quá. Thái độ gì vậy? Làm sai không chịu xin lỗi mà bắt người ta xin lỗi hả? Ê, ở đây chỉ có một người sai thôi à nha. Và người đó chính là cậu. Bây giờ sao? Xin lỗi không? Không xin lỗi thì không có bạn bè gì nữa hết á. Ủa? Chắc đây cần con bạn hung dữ ngu si như vậy lắm hả? Ê, giờ nói ai ngu si? Sao? Muốn bị cấm túc nửa năm luôn hả? Thôi được rồi, dù sao cũng phải dính với nhau dài dài, không thể cãi nhau mãi được. Bây giờ không cần mở miệng xin lỗi, chỉ cần làm quà thôi, được chưa? Thỏa thuận giùm cái đi. Giữ yên rồi chờ nó chuyển sang màu xanh, tức là đã phá sóng được. Ê, được rồi. Thấy cái độ công nghệ của cái tên Phong này, kể từ sau vụ đó thì không còn hư bất chợt nữa. So với nó thì quả thật mình không tiến bộ thêm được chút nào. 5 năm mà không học được cái gì hả? Có phải cậu không chị Nghi? Wow, bất ngờ thiệt. Hôm nay có người chịu xin lỗi nha. Im đi. Hai đứa mày nói gì đó? Tự nhiên em nhớ đến chuyện ngày xưa. Hồi em với Phong còn ở nhà, anh bạn đã tưởng em là Phong, rồi bắt cóc em đi để trả thù anh Long đó. Sau đó anh bạn đâm đầu xuống biển để trốn, mặc dù là không biết bơi. Đến bây giờ em vẫn có một câu hỏi muốn hỏi anh á. Anh hết mụ hướng chưa? Trời ơi, biết ngay mà đồ bạn động vẫn mụ hướng như thế nào á. Anh bạn, anh bị mù hướng hả? Sao nãy giờ anh không nói? Ai biểu tụi bay không hỏi? Có đứa nào chịu hỏi han gì tao đâu. Vậy bình thường anh đi tuần rồi về căn cứ bằng cách nào? Cung đường đó thì tao thuộc, nhưng đường của tụi bay mới quá sao tao nhớ được. Thôi không sao, anh bay cao lên chút đi, em sẽ chỉ hướng cho anh nha. Tụi mày đó nha, quá gian mà đòi hỏi quá. Cao cỡ này được chưa ông nội bà nội? Dạ được rồi anh, tụi em cảm ơn. Bây giờ thì em nhớ đường rồi. Anh cứ bay thẳng, rồi khi nào quẹo góc bao nhiêu độ thì em nói. Anh đừng bay nhanh quá nha, coi chừng bay lố đường đó. Anh có nhớ hành tung của tụi quỷ lai trong khu này không, để em... Thôi mày nói nhiều quá. Bộ mình mày biết lên kế hoạch hả? Dạ, em xin lỗi. Anh bạn hay đi tuần khu này. Vậy anh có biết vì sao 5 năm trước khu nhà tụi em biến mất không? Sao không? Tao với chị Hoàng là một trong những người đầu tiên đến hiện trường đó. Nhớ lại hôm đó, buổi tối tao đang ngủ ngon lành á, thì nhận được thông báo khu tụi mày bị nổ. Tao chở chị Hoàng tới ngay trong đêm luôn. Nhưng mà lúc tới nơi thì thành bình địa hết rồi.
Hầu hết người dân đã chui xuống hầm trú nạn, nhưng gia đình của hai đứa bay thì không. Chắc là đã chết hết rồi. Nói tụi bay đừng có buồn, với thằng Long là đứa chịu trách nhiệm an toàn cho khu đó. Nhiều khả năng nó xuống cuối cùng, không thoát được đâu. Tai nạn xảy ra bất ngờ quá, thằng Long cũng không tin nổi luôn. Long chết rồi hả? Không thể nào. Thậm chí tụi tao còn làm cho nó cái bia mộ nhỏ. Thỉnh thoảng tao cũng hay bay qua chỗ đó xem, vì vẫn chưa tin được thằng Long đã chết. Mà lạ cái là khu đất đó sau vụ đó không tái kiến thiết được, nhưng lại có một mầm cây non mọc lên, mà lại lớn nhanh kinh khủng chứ. Mới có nửa năm mà nó đã cao bằng tao luôn rồi. Một điều mà tao không ngờ nhất đó là Đi đâu mà lâu quá vậy? Khát nước muốn chết luôn à? tao hay nói chuyện với cái cây, không ngờ nó biết nói luôn mày. Hèn chi cái kiểu ăn nói nhảy động động của nó em thấy quen quen. Ê, mày bóc bỉa ai mày? Tao hả mày? Tốn hơi tốn sức kể chuyện cho nghe mà còn cà khịa người ta nữa à? Nãy giờ có mình tao kể chuyện cũng hết tập phim, đáng lẽ phải tính thêm cách xời nữa à? Đúng là nuôi ông tay áo, nuôi khỉ cái nó chọc mình hoài. Anh ba, im lặng đi. Nghe tới tiền á là bắt đầu trở mặt liền ha. Tao cứ nói ra thì sao? Tao không những nói mà tao còn hát nữa nè. Ha? Anh thật sự ngu ngốc, bao về người ấy cũng không Anh sao. điên rồi hả? Kêu anh im đi. Bọn quỷ lai đang đuổi theo kìa. Không. Ok gì vậy tụi mày? Tụi em thống nhất kế hoạch hành động thôi. Anh bay vững nha, bọn em sẽ bắn rớt tụi nó. Thực ra là nghi bắn, tại vì cậu ấy mới có đủ thể lực cầm súng một tay. Tụi bay coi thường tao vừa thôi ha. Coi thường gì anh bay đàng hoàng coi. Tụi mày chơi tao yếu, không xử được bọn tập chủng mà hả? Có ai chơi đâu anh. Anh bạn ơi, tụi nó đuổi theo kìa. Rồi, có gì đâu mà làm rộn ràng ầm ĩ lên à. Anh ba, ba chậm thôi. Rớt tụi em bây giờ nè. Tao đã nói là tụi mày bám chặt vô rồi mà. Trời ơi, anh còn quay ngược làm gì? Tụi mày im cho tôi. Hay sao hả? Hết coi thường tao chưa? Không có coi thường, nhưng mà còn nhưng nữa. Nhưng nhị gì? Vốn là đang trốn đi, mà anh làm cho quả lửa thiên cao nguyên như vậy á thì khác nào la lên cho mọi trạm kiểm soát gần đây biết vị trí của mình. Sao? Nhưng cái gì? Trả lời anh đi hai con trời đất. Không có gì. Ủa, tín hiệu nhiệt của bạn? Sao bạn lại ở khu vực đó ta? Để liên hệ với chị Hoàng mới được. Tín hiệu nhiệt lớn quá, không biết xảy ra chuyện gì nữa. Alo? Bạn đang trong một nhiệm vụ mật. Từ giờ, hễ bạn có số liệu nào thì cứ chuyển qua cho tôi. Xin mời xác nhận giọng nói. Hiệu trưởng đây. Xác nhận. Hai đứa nó có chuyện gì sao? Có thêm một khách mời. Ai vậy? Là bạn. Hình như bạn đã cho tụi nhóc quá vàng. Tụi nó đang đi, cũng sắp đến chỗ anh rồi. Nếu là bạn thì không sao. Tôi sẽ chuẩn bị đón tiếp mấy đứa nó. Anh hãy giúp tôi việc bên đó nha. Yên tâm, có gì tôi sẽ liên lạc lại sau. Hiệu trưởng, tín hiệu trên con chip theo dõi của bạn đã biến mất rồi ạ. Hiện không biết anh ấy đang ở đâu.
Có thể bạn đã bị quỷ lai tấn công nên mất tín hiệu. Tình hình có vẻ khá nguy cấp, có cần báo lên cấp trên không ạ? Có khi mất tín hiệu là do hai đứa này phá phách cái gì rồi. Thằng Phong chuyên môn. Để tôi, các cậu tiếp tục báo cáo tình hình của bạn cho tôi nhé. Cảm ơn. Hy vọng mình đoán đúng. Tụi nhóc đang đi với bạn. Phải che giấu cho hai đứa nó nên mình không thể truy cập vào hình ảnh vệ tinh để kiểm tra được. Nhưng cũng không thể che giấu lâu. Cho nên hai đứa phải đến nơi trước khi ta buộc phải báo cáo đó. Thái độ của tụi bay vậy là sao? Bộ tụi mày bất mãn gì vụ tao thui bọn quỷ lai hay sao mà im lặng nãy giờ vậy? Tại sợ bị bắt chứ bộ. Nhưng mà chắc không sao. Nếu bị phát hiện thì đã có người đuổi theo nãy giờ rồi. Mà nha, tụi mày tính trả ơn tao bằng cái gì? Hả? Anh mày không có làm không công đâu à. Em sẽ trả ơn bằng sự thật đằng sau biến mất của anh Long, có được không? Biến mất gì? Thằng Long chết rồi mà. Chưa đâu. Anh ấy để lại một bộ liên lạc cho Phong và gần đây vừa liên lạc với nó đó. Và thật ra là tụi em đang đi gặp anh ấy nè. Ê, vậy là mày nói dối tao hả? Không phải là tụi mày đang về căn cứ hả? Anh chỉ nghĩ đến việc đó thôi sao? Em đang nói là anh Long có thể còn sống và tụi em đang đi gặp ảnh. Anh không bao giờ suy nghĩ rõ ràng hết trơn á. Sao anh cả tin quá vậy? Bộ người ta nói gì anh cũng tin hết trơn hả? Chứ tại sao tao phải sống nghi kỵ như bọn người tụi mày? Trời ơi, anh so với con người làm gì? Thậm chí so với động vật anh còn không bằng anh Long nữa kìa. Tới chỗ trong bản đồ rồi. Thằng Long là đồ bò sát giả tạo. Còn tụi mày chỉ là mấy con đười ươi biết đi thôi. Sao chỗ hẹn đây là giữa biển vậy ta? Anh phải nói là đười ươi biết nói chứ. Thôi dẹp đi, không quá vàng gì nữa hết. Dẹp tụi mày qua bên. Đã quá muộn rồi. Giờ anh đã là đồng phạm của tụi em. Ôi, đừng có chi ché nữa. Mình tới nơi rồi đó. Nghi, cậu có đó không? Có, sát bên nè. Ây da, hồi nãy á, rơi vô đây hình như bị đập đầu lên chỗ cứng nào hay sao á, đau quá. Ý, hình như là tụi mình đang ở trong bụng con cá vừa đớp mình đúng không? Ừ, có vẻ trong này rất rộng. Sao không có mùi ta? Trong ruột cá phải có mùi chứ. Ủa, mà anh Bàn đâu? Anh Bàn! Anh Bàn ơi, anh đâu rồi? Chết rồi, tối như vậy làm sao mà thấy ảnh được? Cái gì vậy nè? Đây là đâu? Hả? Anh Bàn kìa! Anh đứng ngay đó mà sao tụi em kêu anh không trả lời vậy anh? Tao bị sợ bóng tối đen đặc. Tối quá tụi mày không thấy hả? Đèn đang sáng, tại anh nhắm mắt nên mới thấy tối á. Sao tự nhiên sáng quá sáng vậy? Mà chỗ này là chỗ nào vậy ta? Trông không giống bụng cá tí nào hết trơn á. Hành lang này chắc cũng phải dài tầm 20 mét, rộng 6 mét, cao 6 mét hơn. Có hệ thống đèn cảm ứng, có thể là cả hệ thống sưởi nữa. Sàn cũng được lót vật liệu rất kỳ công. Có lẽ nào đây là một công trình được xây dựng trong bụng cá. Bọn mình vào đây được một lúc thì đèn bật sáng. Chắc hẳn phải có người điều khiển từ xa. Nhưng không biết có phải người đó đã điều khiển con cá này không. Ê Phong, nhìn kìa. Nè, cái này là cái màn hình LED hay là cái cửa sổ vậy ta? Không, đây có thể là màn hình LED chiếu cảnh bên ngoài bụng cá. Sao cậu chắc chắn là chúng ta đang vẫn ở trong bụng cá vậy? Căn phòng này lắc lư theo nhịp bơi của cá. Bọn cậu không cảm thấy sao? Đến đúng nơi hẹn lại bị cá đớp vào một gian phòng công nghệ cao. Mình có thể đoán ra anh hai đứng sau chuyện này. Thật sự là em làm cho anh rất bất ngờ đó Phong. Anh Long Phận, mày vẫn còn sống hả? Anh
nãy tụi nó nói, mà tao tưởng tại tụi nó say độ cao không á. Ủa, mà sao mày còn sống hay vậy Long? Rồi ai trả tiền làm bia mộ cho tụi tao? Cảm ơn mày đã đưa Phong với Nghi tới đây nha bạn. Tao đã thấy cái bia mộ tụi mày dựng cho tao rồi. Cảm ơn tụi mày vẫn nhớ đến tao. Cảm ơn thì thò cái mặt ra đây, quỳ xuống mà cảm ơn đi chú đồ bò sát. Quỳ xuống dập mặt trước đầu tao đi mày. Dập đầu trước mặt tao đi mày. Lòng thành hay lòng heo, lòng bò mà khơi khơi vậy? Chỗ này rốt cuộc là sao vậy anh hai? Công trình mới của anh hả? Đây là một căn cứ di động bí mật dưới đại dương mà anh đang nghiên cứu ra. Bên trong con cá này đã được lắp các thiết bị làm nhiễu tất cả nguồn sóng điện tử từ NOAA. Chỉ cho phép những thiết bị điện tử có kết nối nguồn với thiết bị của anh thôi. À, hóa ra con cá này là một cỗ máy hả? Không, chỉ có gian phòng này là có chứa máy móc thôi. Còn lại vẫn là một con cá thật. Có điều, con cá này vốn là một quỷ lai, nhưng nó không tấn công người như những con quỷ lai khác. Dường như cũng không cần ăn. Anh đã cải tạo cơ thể nó thành cơ thể sinh hóa. Nếu NOAA có bắt được tín hiệu của nó thì cũng chỉ trông thấy một con quỷ lai thôi. Bên trong không gian này có lắp camera. Còn màn hình LED đó là màn hình chiếu cảnh bên ngoài để các em quan sát. Nó sẽ dẫn các em đến thẳng chỗ của anh. Lát nữa chúng ta gặp lại nha. Khoan anh hai. Nhìn con cá này xong rồi mình mới thấy mấy cái máy mà cậu làm á, nó tèo tới cỡ nào luôn á. Sao vậy? Sắp gặp được anh rồi, phải vui lên chứ. Mình đang sợ là có thể mình đã quyết định sai. Lỡ đâu đây là một cái bẫy thì sao? Có ai đó đang dụ bọn mình tới mà không phải anh hai. Mọi thứ quá mơ hồ và không hợp lý ở nhiều điểm. Bây giờ mới nghĩ tới chuyện này hả? Ông Tồ, từ lúc đầu á nghe thấy cái hộp đó nói là tôi đã thấy nó kỳ kỳ rồi. Cứ tưởng là cậu đã suy nghĩ kỹ lắm rồi chứ. Ai ngờ bây giờ mới nghĩ ra bộ não của cậu xài Internet Explorer hả? Thiệt cái tình, vậy mà đụng vô một cái là nói người ta đồ quái vật cơ bắp, không biết suy nghĩ, không biết tính toán. Còn cậu á cứ đụng tới anh trai cậu là cậu lú à, lú. Nhưng mà nè, thật ra mình có thể cản cậu lại, nhưng mà mình đã không làm vậy. Bởi vì nếu có thể tìm lại gia đình của mình thì bẫy nào mình cũng đi hết. Dù là bẫy thì chỉ cần chúng ta cùng đi với nhau sẽ không sao hết. Tóm lại là cậu cũng không trách mình, chỉ là sẵn tiện đánh cho đã tay thôi chứ gì. Thì đó. Thay vì lo lắng, mình lại thấy khá là vui đó nha. Mình đang có hy vọng đoàn tụ với gia đình mình mà. Cho dù đó chỉ là 1% thôi, nhưng mà vẫn tốt hơn là không có phần trăm nào, đúng không? Giờ không có việc gì á tệ hơn là việc gia đình mình đã chết hết á. Ừ, cậu nói đúng. Vào lúc đó chúng tôi không hề ngờ rằng có những thứ còn tệ hơn cả cái chết nữa. Ở chung nhau được hay ha. Tôi ở có mấy ngày á tôi chịu không nổi luôn á. Phải là người đặc biệt như tôi mới ở được với anh Long. Đâu có dễ. Bình thường như bà sao ở được. Trời ơi, anh Long mà ông thương ông á hả? Thì còn khuya mà ông mới ở được với anh Long á trời ơi. Ông chạy ông đi hả, muốn thi điệu hả, muốn động đất luôn nữa trời. Ủa, sao anh đi qua đi lại hoài vậy anh bạn? Tao bị chứng bồn chồn trong không gian hẹp. Sao tố chất tâm lý của anh yếu đuối quá vậy? Gì? Mày nói ai yếu? Hả? Ai? Anh á, anh thử nghĩ mà coi. Anh không biết bơi này nha, anh bị mù đường này nha, anh bị sợ bóng tối này nha, anh bị bồn chồn trong không gian hẹp nữa chứ. Trời đất ơi. Mày dám liệt kê hết mấy cái đó của tao á hả? Nè, em đâu có bị gì đâu. Nhưng mà mày là cái đồ con người. Thì đúng rồi, em là con người, nhưng mà em là con người em cũng đâu có yếu đuối đâu. Tao không có yếu đuối mày. Có. Sao ngộ vậy trời. Anh bạn, Nghi, nhìn kìa. Đến nơi rồi thì phải. Đến nơi rồi, cứ đi theo hành lang trước mặt, sẽ có hướng dẫn sau.
Tụi mày nhìn kìa, tụi mình vừa bước ra từ miệng con cá thiệt á nha. Ở ngoài cửa có công nghệ Waterproof, từ hạt nano tự động dệt màn chống thấm. Anh hai lấy đâu ra công nghệ cao như vậy ta? Ngay cả Noah còn chưa nghiên cứu xong loại vật liệu đó. Mình chưa bao giờ nghe nói tới cái căn cứ này. Có khi đây không phải là căn cứ của Noah. Nói vậy việc gia đình tụi mình mất tích có liên quan đến Noah, có đúng không? Cậu cũng nghĩ vậy hả? Chứ nếu không, sao anh Long phải cố tình thiết kế con cá để tránh khỏi radar của Noah? Làm vậy để làm gì? Nếu anh Long còn cần sự giúp đỡ thì đã liên lạc Noah. Đằng này lại tự mình ẩn náu dưới đáy biển, không liên lạc với tụi mình trong những 5 năm. Trong khi anh nói chuyện cũng không nghe thấy ba mẹ mình hay là gia đình của cậu. Không biết họ có ổn không nữa. Nhưng mà nếu mình đang đi vào khu của những người trốn khỏi Noah thì anh bạn sao đây? Đi nhanh lên coi, tao chờ tụi mày muốn hết cái thanh xuân nè. Có gì đâu phải xoắn, ảnh mà lạng quạng à. Bà bớt bạo lực giùm cái. Thôi đừng có sợ, có mình ở đây mà. Nói gì vậy? Ai sợ? Biết ngay cậu sẽ phản ứng vậy mà. Nè, tay đầy mồ hôi luôn. Trạng thái bình thường của cậu là cáu kỉnh hoặc cục súc, giống như là bực bội, nhưng thực ra là do nóng tính nên vậy thôi. Khi nào cậu trông có vẻ điềm tĩnh thì mới là lúc cậu đang bất an. Tuy vẻ mặt không thể hiện nhưng tay lại ướt đẫm mồ hôi. Cậu không cần phải giấu. Hồi đó lúc cậu khóc vì nhớ nhà, mình cũng biết mà. Sao cậu biết được? Hồi ở học viện, cứ sáng là thấy cậu úp gối xuống, nên mình kiểm tra thì thấy dính một đống nước mắt. Biết rồi, nó lấy ra trêu chọc người khác hả? Cái tên kia, đồ biến thái. Nghĩ sao vậy? Nếu muốn chọc thì đã chọc từ hồi đó rồi. Cậu không nên kìm nén như vậy. Có nhiều cảm xúc không phải là việc mất mặt đâu. Nè Nghi, anh hai mình thường nói rằng buồn bã hay xấu hổ cũng chỉ là một cảm xúc bình thường thôi, và việc thể hiện nó không khiến bản thân chúng ta trở nên yếu đuối đi. Một tâm trí khỏe mạnh sẽ dẫn đường cho một cơ thể khỏe mạnh. Có thể là việc phải sinh tồn với anh cậu khiến cậu trở nên không quen với việc bộc lộ cảm xúc, nhưng điều đó không có nghĩa là cậu thực sự không có tí cảm xúc nào. Có lẽ mình chưa nói với cậu điều này bao giờ, nhưng mà mình sẽ rất sẵn lòng lắng nghe suy nghĩ của cậu về mọi thứ. Thực ra Mình rất là... Mình nghĩ... Nói ra suy nghĩ thôi mà khó khăn dữ vậy trời. Mệt quá, nói chung là vậy á, hiểu không? Nói vậy sao hiểu được? Thôi mệt, anh em mấy người sến quá à. Nhào vô đánh nhau một trận không thể hiện được cảm xúc vậy. Xem ra bắt Nghi nói về cảm xúc còn khó hơn bắt cậu ấy giết quỷ lai nữa. Thôi được rồi, hôm nào mình lại đi giết quỷ lai giải tỏa ha. Ủa anh bạn, sao anh đứng lại vậy? Phong, hai đứa tới nơi rồi, đi đường xa có mệt lắm không? Anh biết anh có thay đổi một chút, nhưng mà anh vẫn là anh Long đó nha. Chào mọi người. Anh Long. Sao? Mày là thằng nào? Thằng Long đâu? Hồi đó lúc chị Hoàng nhận nuôi mày, mày hôn với chị, bị chị vặt trụi lông trên đầu, mất 3 tháng mới mọc ra được mấy cọng lông non. Đó là lý do cả đám gọi mày là Bàng Trọc. Tuy mày là đại bàng nhưng biết bay còn chậm hơn cả tao, dù tao là khủng long. Đại bàng gì mà toàn đi bộ, mấy cô chú tiến sĩ còn tưởng mày bị liệt nữa. Rồi á hả? Thôi được rồi, tao công nhận mày là thằng Long. Ủa, anh Long, cái tạp dề trắng em tặng anh đâu? Anh sẽ kể sau, mà tạp dề trắng đó mẹ tặng anh mà em quên hả? Đúng, em quên mất. Rồi
Rồi trình bày lẹ lý do mày còn sống để tao còn về nhà ăn chả cá nữa. Mày vẫn còn ăn chả cá vì sợ ăn cá nguyên con thì hóc xương hả? Mày im đi. Mày biết gì? Nhắc đến ăn uống chắc mọi người cũng đã mệt rồi. Đi ăn nha. Anh Long, gia đình của em đâu? Đi theo anh. Anh định đợi giải thích hết mọi chuyện cho tụi em nghe rồi mới đi gặp mặt gia đình. Nhưng giờ em hỏi thì mình đi luôn. Có cái chuyện giải thích mà lề mề như cái tập về gì đâu á. Cái thằng bò sát này, nay mày dám đánh bố mày hả? Câm đi. Tay của cậu nóng quá đó. Do tay cậu lạnh quá thôi. Vừa lạnh vừa run nữa nè. Cậu có thể nắm tay mình để bớt căng thẳng mà. Không sao đâu. Tiếng rắc vừa rồi là cái gì vậy? Dạ không, không có gì đâu. Ê, nóng thì nóng nhưng đừng có bẻ được không? Đến rồi. Dừng lại, sao không báo trước hả thằng bò sát này? Câm mồm. Bên trong mấy cái kén đó có phải là... Sau vụ nổ, ba mẹ em và anh bị thương rất nặng, tỷ lệ sống sót không cao. Khi anh tìm được căn cứ này, anh đã lập tức đưa họ vào buồng ngủ đông để chữa trị. Suốt những năm qua, anh vẫn tìm kiếm cách chữa trị cho mọi người, nhưng vẫn chưa có kết quả gì. Tuy vậy, có điều tích cực là mọi người vẫn còn sống, nên em đừng có lo. Anh ơi! Sao Phong? Sao anh không liên lạc để Noah tìm cách cứu mọi người? Đó là một câu chuyện dài. Tất cả bắt đầu từ 5 năm trước, sau vụ nổ. Ủa, em đâu rồi? Nghi, cậu ổn không? Thật ra, khi nhìn thấy ba mẹ như vậy thì mình lại cảm thấy nhẹ nhõm hơn. Bởi vì họ không liên lạc được với mình là do bị hôn mê, chứ không phải là vì họ không cần mình. Mình cứ tưởng là ba mẹ và anh hai đều ghét mình nên bỏ rơi mình. Chính vì vậy mà mình vừa đi là họ bỏ luôn, không thèm liên lạc nữa. Nhưng thật ra là không phải, hoàn toàn không đúng như vậy. Thật ra mình không phải là đứa không ai cần, có đúng không? Khóc lóc cái gì? Chỉ có mấy đứa yếu đuối mới khóc thôi. Ê, con nhỏ nói láo kìa. Bữa nay cái thằng đi chung với nó đâu mà nó ngồi một mình vậy ta? À, cái thằng đó đó hả? Bữa nó bỏ thuốc tiêu chảy cho đứa nào đó bên lớp nó, nên bị phạt cấm sinh hoạt chung 1 tuần luôn rồi. Hai đứa này nó nói láo từ ngày này qua ngày khác không biết mệt luôn á hả? Thì người ta có trí tưởng tượng phong phú mà. Tưởng tượng mình có gia đình luôn. Biết đâu plot twist là nó có gia đình thiệt thì sao? Nói sau lưng người ta mà nói to làm như đi hát hội chợ không bà? Nếu vậy tức là gia đình nó bỏ nó đó. Nói to quá, lỡ nó nghe nó đánh sao? Sợ gì? Nó đánh tôi thì tôi không biết đánh lại nó chắc. Mà chắc nó như vậy nên nhà nó mới dứt nó đi được là mừng gần chết. Có thèm liên lạc lại đâu. Có khi chính nó xử gia đình của nó luôn á. Cũng đúng ha. Mà bà có thấy cái cách nó bẻ cổ mấy con quỷ lai không? Lại đó thì ai mà sống nổi với nó. Ủa Nghi, sao cậu vô đây? Bị phạt hay lén thầy vô vậy?
Khoan đã, sao trên mặt cậu máu không vậy? Không có gì, mình chỉ dùng muỗng nạy vài cái răng ra thôi. Hả? Răng của ai? Lần này bọn nó lại nói gì nữa hả? Thì như mọi khi thôi, nói gia đình mình bỏ rơi mình. Để tụi nó làm gì? Chẳng qua khu tụi mình ở xa, chắc là đường truyền có vấn đề. Dù sao cũng chẳng quan trọng đâu. Họ đã không cần mình thì mình cũng không cần họ. Sao lại không quan trọng chứ? Phong ơi. Sao? Nếu cậu kể chuyện này cho người khác nghe á, mình thề sẽ bẻ răng cậu á. Ok. Cậu ấy trở lại bản chất rồi. Mà nè, ba mẹ của cậu cũng ở đây nè. Mình thấy từ nãy giờ rồi. Nhìn ba mẹ như thế này, lòng mình quá đỗi xót xa. Không hề giả trân chút nào. Thực ra là vì ba mẹ ít khi về nhà lắm. Phần lớn thời gian trong đời mình chỉ có anh hai thôi à. Ba mẹ thậm chí còn thương anh hai hơn cả mình nữa. Vì anh hai là một tạo vật phi thường, được chính tay họ tạo ra. Nếu một ngày nọ ba mẹ mình bắt buộc phải chọn giữa mình và anh hai, thì cậu nghĩ họ sẽ chọn bên nào? Chắc họ sẽ chọn anh cậu á. Còn cậu thì qua đây để mình chọn cho. Được chưa? Cười cái gì mà cười? Cô gái không có khả năng thể hiện cảm xúc của tôi ơi. Cuối cùng cũng nói được một câu mát lòng mát dạ ghê. Đó là tại vì cậu là đồ sến súa yếu đuối ỷ mị thì có đó. Ok. Nói phải giữ lời nha, chị Ba Đơ. Muốn chết đúng không? Mà biết gì không? Biết gì? Ở đây không có anh trai cậu. Hả? Đúng rồi hả? Ủa anh Long, anh của em sao không có ở đây vậy? Tạ ơn trời, cuối cùng nó cũng nhớ đến sự tồn tại của mình. Chuyện dài lắm, mấy đứa có muốn ăn bánh uống nước chưa? Không có ăn uống gì hết á. Anh trả lời cho em nghe trước đi. Đúng đó cái thằng lề mề chúa này. Người ta kêu trả lời thì trả lời cho con người ta đi. Tao nhịn mày nãy giờ rồi nha thằng bằng trọc. Nghi à, anh rất tiếc phải nói với em là Niệm, anh của em đã mất tích 5 năm trước rồi. Ok anh. Còn những người khác như cô giáo và hàng xóm của tụi em thì sao anh? Ủa, em không bị sốc và lo lắng hả? Không anh. Anh không biết thôi chứ hồi đó hả, ông Niệm ông chơi ngu nhiều cú đỉnh lắm. Có lần ha, ông bị bánh xe tải chẹt qua mà vẫn sống. Có lẽ gen của Alien X trong người của ổng rất mạnh. Em cảm giác chỉ cần không thấy xác ổng thì chắc chắn là ổng vẫn còn sống mà. Cũng mong là như vậy. Bao lâu nay anh vẫn chú ý tìm kiếm Niệm, hy vọng thằng bé vẫn còn sống. Vậy những người còn lại đâu hết rồi anh? Mấy đứa biết đến đâu rồi? Tụi em biết là đã có một vụ nổ, và có thể là mọi người đã kịp lánh vào hầm trú nạn. Có thể nào mọi người đã chuyển sang tái định cư ở thành phố mới không anh? Chuyện đó thì... Mày nói làm như tái định cư dễ lắm vậy. Để bị nói cho mà nghe. Tâm hồn này chẳng thể lặng lẽ. Quên, là vậy. Mỗi một khu dân cư có dân số từ 1 triệu người đến 10 triệu người. Mỗi khu vực đều được trang bị thiết bị điện tử và cải tạo môi trường sống. Và phải mất từ 10 tới 15 năm mới xây dựng được một khu dân cư mới. Một khu dân cư mà tanh bành hết như khu của tụi mày thì làm sao mà xây được khu mới liền. Có mà đi ở nhờ ở đậu khu khác tới hết đời cha mẹ rồi đời con đời cái đời sau mới được ở khu mới. Thằng Bàn nó nói đúng rồi đó hai đứa. Nhưng mà có một điều mà thằng Bàn nó chưa biết. Láo không có cái gì mà tao không biết hết á. Mày nói thì hay lắm. Vậy mày có biết là hiện giờ nhân loại chỉ còn một khu dân cư duy nhất không?
Nhân loại chỉ còn một khu dân cư duy nhất sao? Không hề nha. Đó chính là fake news, tin giả. Tao vẫn còn bay lượn trăm vòng trong khu tao mỗi ngày nè mày. Thì khu của mày là khu còn lại duy nhất đó đó. Thôi mày ơi, mày bịa đặt quá. Vậy chứ dạo này mày còn liên lạc với khu nào khác ngoài khu mày sống nữa không? Không có liên lạc gì luôn. Sao kỳ vậy ta? Bởi vì còn khu nào nữa đâu để anh liên lạc chứ. Khoan nói về việc khu dân cư của nhân loại nữa đi. Em chỉ muốn hỏi là rốt cuộc người dân của khu mình ra sao thôi. Phải, xin lỗi em. Nãy giờ anh hơi lan man. Về chuyện đó thì anh cũng không biết nữa. Cho nên hồi nãy anh mới hỏi là hai đứa tụi em đã biết tới đâu rồi đó. Cái gì? Em tưởng anh hỏi vậy là để xác định khoảng thời gian kể cho đúng chứ. Vậy anh còn nhớ chuyện gì đã xảy ra kể từ sau vụ nổ không? Anh vẫn còn nhớ vụ nổ chứ? Anh nhớ. Thực ra đó không phải chỉ là một vụ nổ, mà đó là một cuộc đột kích vào khu dân cư của mình lúc 1 giờ sáng. Anh nhớ rằng đã mở hầm an toàn và cùng ba mẹ nghi sơ tán mọi người xuống hầm. Đúng lúc này thì tụi anh phát hiện Niệm đã biến mất. Long ơi, chúng không tìm thấy thằng Niệm đâu hết. Cho nên anh đã khóa cửa hầm và đi ra ngoài tìm Niệm. Niệm, em đâu rồi? Và đó là lúc anh chạm trán một trong những con quỷ lai mạnh nhất từ trước tới giờ, cũng là chủ nhân của thân thể anh đang dùng. Ê nè, nói tới đây tao nghe xạo nữa. Trong khu dân cư làm gì có quỷ lai. Mỗi khu dân cư đều có cổng vòm ở ngoài để ngăn quỷ lai và không khí độc hại mà. Mày nghĩ tao ngu lắm sao mà không biết? Bạn, mày qua đây, tao cho mày coi cái này nè. Đâu? Nhanh cái chân lên coi, chỉ lẹ coi, gì? Mày gõ vô màn hình xanh thử đi. Gõ, sợ gì không gõ. Bạn muốn chỉnh sửa cấu trúc buồng ngủ đông. Ê Long, nó nói gì vậy? Ý nó là sao mày? Mật mã giọng nói sai. Báo động có người lạ xâm nhập. Báo động. Long, nó phun cái gì vô mặt tao nè? Đó là hệ thống gây mê được kích hoạt khi có người nào khác ngoài tao muốn mở nắp buồng ngủ đông đó. Sao mày không nói sớm? Anh cố tình làm ổng bất tỉnh đúng không? Vì nó nói quá nhiều. Lừa lắm. Thuốc này người bình thường bất tỉnh 24 tiếng, nhưng mà thằng Bàn chắc chỉ được 1 tiếng thôi. Phun thêm đi anh, nói nhiều nhức đầu quá. Sao hồi nhỏ không hòa hợp mà bây giờ tự nhiên hợp nhau dữ trời. Rồi, để anh kể tiếp cho nghe nha. Nãy giờ tới đâu rồi ha? Kể tới lúc anh gặp phải một con quỷ lai khủng long có sừng. Một con quỷ lai khủng long. Đây là lần đầu tiên mình gặp. Liệu nó có phải là con quỷ lai đã phá cổng vòm an toàn của khu vực không ta? Tao cứ nghĩ mày phải dữ dằn hơn chứ. Ai ngờ lại trong eo lạ như nội trợ vậy. Ủa, mày biết nói hả? Không những biết nói mà tao còn là tách ra của hệ thống lưới điện bảo vệ khu dân cư của mày đó. Hệ thống lưới điện này là của Noah. Của Noah? Xin lỗi, mỗi lần nhắc đến Noah là tao lại không kiềm chế được. Không đâu Long à, Noah không sở hữu bất cứ thứ gì cả. Mày nói cứ như là lưới điện đó là do mày sáng chế vậy. Đúng vậy, mày chậm hiểu hơn tao nghĩ đó Long.
Mày không thấy tao với mày giống nhau như thế nào sao? Đều là thí nghiệm biến dị thông minh xuất chúng và có quan hệ mật thiết với Noah, lại còn cùng chủng loài. Tao cũng từng là mày đó Long. Và sớm thôi mày cũng sẽ trở thành tao bây giờ.